안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 오늘 대강당이 꽉 차 보이네요. Hôm nay nhìn giảng đường chính á, đầy ắp người luôn ạ. 네, 한국에서 손님들이 많이 오셔서 Tại vì ở bên Hàn Quốc có nhiều khách quá 꽉 ạ. 차는 것 같습니다. Nên là giảng đường chính đầy người luôn ạ. 요즘 호치민에 비가 많이 옵니다. 그죠? Dạo gần đây Sài Gòn nhiều mưa đúng không ạ? 네, 우기가 된 것 같아요. Bây giờ hình như đến mùa mưa rồi ạ. 네, 하여튼 우기 때 비 맞고 좀 오토바이 타면은 Tóm lại 감기 vào 걸릴 mùa, 수 있잖아요. tóm lại vào mùa mưa chúng ta đi xe máy mà dính mưa thì có thể là sẽ bị cảm cúm ạ. 건강 관리에 좀 조심하시면 Nên 좋겠습니다. là rất là mong rằng anh chị em của chúng ta có thể quản lý sức khỏe thật tốt ạ. 네, 잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 저희를 구원하신 고마우신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đã cứu vớt chúng con. 주님께서 흘리신 땀과 눈물과 피로써 저희들이 구원을 받고 이 자리에 있습니다. Bởi mồ hôi, nước mắt và huyết Chúa đã tuôn đổ mà chúng con có thể nhận được sự cứu rỗi và ngồi đây. 주님의 마음과 주님께서 보여주신 희생을 우리가 기억하고 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con luôn ghi nhớ đến huyết và sự hy sinh của Chúa. 주님께서 먼저 보여주셨던 본의 발자취를 따라서 저희들이 살아가기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng chúng con có thể sống bước đi theo những bước chân mà Chúa đã cho chúng con thấy. 이제 주님께서 남겨두신 그 남은 고난을 위해서 우리가 땀을 흘리고 눈물과 피를 흘릴 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể tuôn đổ mồ hôi, nước mắt và huyết vì những khổ nạn còn lại. 주님, 우리의 마음을 또 우리의 환경을 잘 아시오니 저희들에게 합당한 마음을 주시고 Chúa là đấng biết rõ tấm lòng và hoàn cảnh của chúng con. Nguyện xin Chúa Ngài ban cho chúng con tấm lòng thích đáng. 또 우리에게 우리가 당면한 모든 어려움들을 능히 감당할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể gánh vác được những khó khăn. 2025년 시간도 빠르게 지나가고 Và 있습니다. thời gian năm 2025 cũng đang trôi qua rất nhanh. 우리 마음에 새로운 마음을 창조해 주셔서 우리가 남은 시간 동안 또 귀한 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài sáng tạo tấm lòng mới cho chúng con để cho chúng con có thể sống những thời gian còn lại một cách quý báu. 특별히 이번 달 전도 집회가 계획되어져 있습니다. Và đặc biệt trong tháng này thì có hội thảo kinh thánh. 주변에 이뤄진 영혼들에게 하나님을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao Đức Chúa Trời cho những linh hồn lạc mất xung quanh chúng con. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네, 히브리서 5장을 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 5 ạ. 네, 히브리서 5장입니다. Hebrew đoạn 5 ạ. 칠 절 Câu 7 ạ. 그는 육체에 계실 때에 자기를 죽음에서 능히 구원하실 이에게 심한 통곡과 눈물로 간구와 소원을 올렸고 그의 경외하심을 인하여 들으심을 얻었느니라. Khi còn sống trong thân xác, Đấng Christ đã lớn tiếng dâng những lời cầu nguyện và nài xin đầy nước mắt lên Đấng có quyền cứu mình khỏi chết, và bởi lòng thành kính Ngài được nhậm lời. 예, 예수님께서 흘리신 땀과 눈물과 피에 대해서 이렇게 계속 생각해 보도록 하겠습니다. Chúng ta sẽ cùng liên tục suy nghĩ về ba thứ mà Đức Chúa Giêsu đã tuôn đổ, đó là mồ hôi, nước mắt và máu ạ. 예, 이 방금 읽은 구절은 아마 예수님께서 겟세마네 동산에서 십자가를 앞두고 간절하게 기도하셨을 때 그때를 말하는 것 같습니다. Có vẻ như câu này vừa rồi chúng ta đọc là nói về thời điểm lúc Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện rất khao khát ở trong vườn Gethsemane trước khi mà bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 예수님께서 겟세마네 동산에서 간절하게 기도하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện một cách khao khát ở trong vườn Gethsemane đúng không ạ? 그 땀방울이 핏방울 같이 되었습니다. Đến nỗi những giọt mồ hôi đã thành những giọt máu à? 땀과
피만 흘린 것이 아니고요. Không phải Chúa chỉ tuôn đổ mỗi mồ hôi và máu à? 그때 심한 통곡과 눈물까지 흘리셨습니다. Lúc đó Chúa cũng đã khóc lóc đớn đau và tuôn đổ nước mắt à? 예수님께서 내 마음이 심히 고민하여 죽게 되었다 이렇게 말씀하셨는데요. Lúc đó Đức Chúa Giêsu đã nói lòng con đau khổ đến chết à? 육신을 입고 사셨던 예수님께서도 Kể cả Đức Chúa Giêsu được mặc lấy thể xác này, 우리와 똑같은 어려움을 겪으셨고 Ngài cũng đã gặp phải khó khăn giống hệt như chúng ta. 그리고 십자가를 지시는 것이 예수님의 사명이셨잖아요. Và cái việc vác thập tự giá là sứ mạng của Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 마음 가운데 너무나 큰 고통이 있으셨던 것 Trong 같습니다. lòng của Đức Chúa Giêsu đã có nỗi đau đớn lớn à? 그래서 많은 눈물을 예수님께서 흘리셨습니다. Vì thế nên Đức Chúa Giêsu đã tuôn đổ nhiều nước mắt à? 예수님이 웃으셨다는 기록은 성경에 없죠. Ở trong Kinh Thánh thì không có ghi chép nào về việc Đức Chúa Giêsu cười à? 물론 기뻐하셨다는 기록은 있습니다. Đương nhiên cũng có ghi chép rằng Chúa vui à? 그런데 이렇게 웃는다. 웃음에 대한 이야기는 없습니다. Tuy nhiên thì không có một biểu hiện cụ thể nào nói về việc Ngài đã cười à? 반면에 눈물 흘리셨다라는 기록은 있죠. Nhưng ngược lại thì có những ghi chép nói về việc Chúa đã tuôn đổ nước mắt đúng không ạ? 직접적으로 우셨다라는 기록이 3번 나옵니다. Có 3 lần ghi chép một cách trực tiếp đề cập đến việc Ngài đã khóc à? 나사로가 죽었을 때 Lúc mà Lazarơ chết à? 나사로의 장례식장에서 Ở tại đám tang của Lazarơ, 예수님이 눈물을 흘리셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã tuôn đổ nước mắt à? 그리고 예루살렘을 향해서 예루살렘의 멸망을 염두하시고 우셨습니다. Khi mà nhìn về sự hủy diệt hướng về Jerusalem, Đức Chúa Giêsu cũng đã khóc à? 그리고 십자가를 앞두고 겟세마네 동산에서 눈물을 흘리셨습니다. Và trước hình thập tự giá thì Đức Chúa Giêsu cũng đã tuôn đổ nước mắt ở trong vườn Gethsemane à? 이 눈물에는 trong 많은 nước mắt 의미들이 들어가 Thì 있잖아요. có nhiều ý nghĩa đúng không ạ? 그리고 눈물에는 힘이 있습니다. Và nước mắt thì có sức mạnh à? 이 눈물을 흘리는 게 참 건강에 좋다고 그래요. Người ta nói rằng việc tuôn nước mắt thì tốt cho sức khỏe à? 양파 깔 때도 눈물이 많이 나죠. Khi mà chúng ta bóc hành tây thì cũng bị ra nước mắt nhiều đúng không ạ? 근데 그런 눈물은요 눈을 씻기 위해서 나는 눈물인데 Nhưng mà nước mắt đó là nước mắt dùng để rửa mắt à? 그때 흘리는 눈물하고 Nước mắt tuôn rơi lúc đó à? 감정이 올라와서 흘리는 눈물하고 다르죠. Và so với nước mắt tuôn ra mà mang tính cảm xúc thì nó khác nhau à? 감정이 올라와서 Khi mà cảm xúc 흘리는 dâng trào mà tuôn nước mắt 그 눈물은요 thì nước mắt đó 거기에는 많은 이 호르몬이 또 들어가 있습니다. nó có chứa nhiều hormone ở trong đó 그래서 오히려 이제 눈물을 흘릴 때 감정이 격해지고 또 불안한 그런 느낌이 있지만은 Mặc dù mình nghĩ rằng có cảm giác nếu như khóc thì cái tâm trạng của chúng ta sẽ trở nên quá khích và bất an 오히려 눈물을 흘리면 Nhưng mà ngược lại khi mà mình tuôn nước mắt 이 안정을 찾을 수 있답니다. thì nó sẽ giúp mình ổn định tinh thần 심장 박동수가요 평안해지고 và giúp cho nhịp tim của chúng ta được ổn định 뭔가 스트레스가 빠져나가는 거죠. và giúp cho cái stress được giải tỏa. 그래서 이제 눈물로 치료하는 그런 병원도 있다고 그래요. Bởi vậy nên thấy bảo là cũng có những bệnh viện dùng nước mắt để chữa trị 실제로 Và trên thực tế 류마티스 관절염이 이 눈물 흘릴 때 호전되는 양상이 있답니다. nó có cái khuynh hướng cái bệnh viêm khớp dạng thấp nó có khuynh hướng được cải thiện khi mà tuôn nước mắt 그리고 고혈압, và bệnh huyết áp cao 또 우울증, hay bị trầm cảm 이 눈물이 그 병을 치료하는 데 도움이 된답니다. nước mắt nó giúp cho cái quá trình chữa trị bệnh này những bệnh này 관절염 있으신 분들 참고하세요. Nên là những ai mà bị viêm khớp thì chúng ta hãy tham khảo nha. 우리 인생은요 눈물로 시작해서 눈물로 끝나는 겁니다. Cuộc đời của 사실은. chúng ta thì bắt đầu bằng nước mắt và kết thúc bằng nước mắt 아이가 태어날 때 Khi một đứa trẻ được sinh ra 웃으면서 태어납니까? nó vừa cười vừa ra không ạ? 울면서 태어나죠. Và nó vừa khóc vừa sinh ra đúng không ạ? 뱃속에 있는 아이는요 탯줄로 산소를 공급받습니다. Đứa trẻ ở trong bụng mẹ sẽ nhận được cung cấp oxy thông qua dây rốn 그런데 엄마 태에서 나오는 순간 Tuy nhiên cái khoảnh khắc mà nó được sinh ra khỏi bụng mẹ 탯줄이 잘리고요. thì người ta sẽ cắt dây rốn 그리고 자가 호흡을 시작해야 됩니다. và nó sẽ phải tự hô hấp 그래서 울어야 되는 거예요. Và vậy nên là đứa trẻ mới sinh phải khóc 울 때 이 기도에 껴있던 이물질이 배출이 되고 Khi mà khóc thì những cái vật chất, những cái chất bẩn ở trong khí quản của đứa trẻ nó sẽ được thoát ra ngoài 그때 호흡이 터집니다. Lúc đấy thì nó mới bắt đầu thở được 자가 호흡이 시작이 되는 Bắt 겁니다. đầu từ khi đó nó mới bắt đầu tự thở 그리고 죽을 때도 Và kể cả khi chúng ta chết
이 이별의 그런 슬픔과 những nỗi buồn về sự ly biệt 또 떠나야 되는 그런 억울함이 있잖아요. và những cái sự oan ức khi mà phải ra đi. 그래서 보통 이제 갑자기 죽는 경우를 제외하고 Nên là thường thì ngoại trừ những trường hợp chết một cách đột ngột 노환으로 돌아가시든지 thì 병으로 돌아가실 때에도 이 눈물을 흘리는 경우가 많습니다. có nhiều trường hợp là khi chết vì tuổi già hay chết vì bệnh thì thường là tuôn nhiều nước mắt 그래서 우리 인생은 눈물로 시작해서 눈물로 끝나는 게 인생이죠. Cuộc đời của chúng ta là bắt đầu bằng nước mắt và kết thúc cũng bằng nước mắt đúng không ạ? 그리고 평생 많은 눈물을 흘리지 않습니까? Và chẳng phải cả đời của chúng ta cũng tuôn đổ rất nhiều nước mắt hay sao ạ? 시편 80편에 보면요. Ở trong sách Thi Thiên đoạn 80 눈물 양식으로 우리를 먹이셨다라고 말씀하셨습니다. Ở trong đó có nói là Chúa đã nuôi họ bằng bánh giọt lệ 양식이라는 것은 Bánh 우리가 자주 먹잖아요. Bánh, lương thực là cái mà chúng ta thường xuyên ăn đúng không ạ? 하루에 3번, Một ngày chúng ta ăn 3 bữa đúng không ạ? 어떤 사람은 4번도 먹고. Có người còn ăn 4 bữa 그리고 매일매일 먹잖아요. và ăn mỗi ngày đúng không ạ? 그 양식입니다. Đó là lương thực 눈물도 Nước mắt cũng vậy 우리의 양식이 되죠. Nó cũng trở thành lương thực của chúng ta 그래서 눈물 흘릴 일이 많습니다. Có rất nhiều việc khiến chúng ta phải tuôn đổ nước mắt 또 신앙생활 하면요. Và trong lúc thực hiện đời sống đức tin, 마음이 점점 부드러워지면서 tấm lòng của chúng ta trở nên mềm mỏng hơn 눈물 흘릴 일이 참 많죠. và có nhiều việc khiến cho chúng ta phải tuôn nước mắt đúng không ạ? 우리가 어린 아이들도 자주 울잖아요. Những đứa trẻ cũng khóc rất nhiều đúng không ạ? 서준이 잘 울잖아요. Chẳng phải là Seo-chun rất hay khóc hay sao ạ? 어린 아이들 마음대로 안 되면 울고 Những đứa trẻ khi mà không vừa ý là sẽ khóc 또 부모님한테 혼날 때도 울고. Mà khi mà bị ba mẹ mắng cũng khóc 성인이 돼서도 Và 우리가 khi mà 울 thành 때가 người 많이 lớn rồi 있습니다. cũng nhiều khi chúng ta khóc 이 슬플 일이 있고요. Vì có những chuyện buồn 또 외로울 때도 있고. Cũng có khi cô đơn 정말 감당할 수 없는 그런 일들이 찾아올 때 Khi mà những cái hoàn cảnh chúng ta không chịu được nó đến 눈물이 나잖아요. Chúng ta tuôn nước mắt đúng không ạ? 어른들도 참 남몰래 이렇게 우는 경우가 많이 있습니다. 그죠? Kể cả người lớn cũng nhiều khi là rơi nước mắt mà không cho ai biết đúng không ạ? 가끔가다 이제 상담을 하게 되면요. Thỉnh thoảng khi mà đi tư vấn 그 여러 가지 가정의 그런 많은 어려움들 때문에 Vì nhiều những cái hoàn cảnh khó khăn trong gia đình 눈물 흘리는 분들이 많이 있습니다. Cũng có nhiều vị là tuôn nước mắt 우리가 신앙생활 하면서 Khi chúng ta thực hiện đời sống đức tin 더 눈물 흘릴 일이 참 많아지죠. Có nhiều việc hơn để chúng ta phải tuôn nước mắt đúng không ạ? 이제 어려울 때만 우는 게 아니고 Không phải chúng ta chỉ khóc mỗi lúc khó khăn 또 우리가 기쁠 때도 눈물이 나잖아요. Khi mà chúng ta vui chúng ta cũng tuôn đổ nước mắt đúng không ạ? 또 마음 가운데 감동이 있을 때도 눈물이 나고. Hay khi trong lòng của chúng ta có sự cảm động chúng ta cũng tuôn nước mắt 이 마음이 점점 부드러워지니까요. 눈물이 나는 겁니다. Vì tấm lòng của chúng ta dần trở nên mềm mỏng nên mình tuôn nước mắt nhiều 에스겔 36장을 한번 보시면요. Chúng ta cùng mở sách Ê-xê-chiên đoạn 36 에스겔 36장 Ê-xê-chiên đoạn 36 26절입니다. Câu 26 또 새 영을 너희 속에 두고 새 마음을 너희에게 주되 너희 육신에서 굳은 마음을 제하고 부드러운 마음을 줄 것이며 Ta sẽ ban lòng mới cho các ngươi và đặt thần mới trong các ngươi. Ta sẽ cất lòng bằng đá khỏi xác thịt các ngươi và ban cho các ngươi lòng bằng thịt. 성령님이 구원받을 때 우리 마음 속에 들어오시는데 Khi mà nhận được sự cứu rỗi thì Đức Thánh Linh đi vào trong lòng chúng ta. 우리의 딱딱하고 굳어진 마음을 제하시고 Ngài sẽ loại bỏ cái tấm lòng cứng như đá của chúng ta 우리 마음을 점점 부드럽게 만들어 và 주십니다. dần dần làm cho tấm lòng của chúng ta trở nên mềm mỏng 이게 눈물은요 마음이 부드러워야 나오잖아요. Nước mắt là cái lòng mình phải mềm mỏng thì mới tuôn rơi được đúng không ạ? 마음이 딱딱해서는 이 눈물이 안 납니다. Còn tấm lòng mà cứng nhắc thì không có thể tuôn nước mắt được 그래서 대체로 남자들보다는 여자들이 더 많이 울죠. Nên là đại đa số là nữ thì khóc nhiều hơn nam đúng không ạ? 여자들이 더 마음이 연약하잖아요. Vì tấm lòng của người nữ mềm mỏng, yếu hơn đúng không ạ? 이게 다른 번역에 보면은 Ở trong một bản dịch này 굳은 마음을 돌 마음이라고 했습니다. Ở trong bản dịch này có nói đây là tấm lòng bằng đá 부드러운 마음은 고기 마음이라고 돼 있는데 Và bên dưới tấm lòng thứ hai là tấm lòng bằng thịt 베트남어 성경에는 그렇게 돼 있죠. Tiếng Việt của chúng ta có dịch rõ nghĩa như vậy 돌 마음. Tấm lòng bằng đá 이 베트남어는요 돌하고 얼음이랑 똑같아요. 다예요. Cái từ đá ở trong tiếng Việt nó có hai nghĩa cục đá và hòn đá. Đá ăn ạ. 딱딱한 마음은 차가운 마음이잖아요.
Cái tấm lòng bằng đá là tấm lòng lạnh lẽo đúng không ạ? 그 마음이 녹아져야지 눈물이 나지 않겠습니까? Chẳng phải là tấm lòng đó nó phải tan chảy ra thì nó mới có nước mắt tuôn rơi đúng không ạ? 예. 뜨거운 곳에 있을 때, Khi mà mình ở nơi nóng bỏng ạ, 예. 주님의 사랑 가운데 있을 때 khi mà mình ở trong tình yêu thương của Chúa ạ, 마음이 점점 부드러워지는 겁니다. thì tấm lòng của chúng ta sẽ dần trở nên mềm mỏng ạ. 이 세상은요 공중의 권세 잡은 자 마귀가 다스리는 세상입니다. Thế gian này là thế gian đang bị kẻ cầm quyền thế của không trung nắm giữ à? 예, 마귀는요 창세기에 뱀으로 등장하잖아요. Ma quỷ xuất hiện ở trong sáng thế kỷ với hình ảnh của con rắn đúng không ạ? 뱀은 냉혈 동물이고 Con rắn là động vật máu lạnh đúng không ạ? 예, 차가운 거예요. Nó là rất là lạnh lẽo à, lạnh nhạt. 마귀는 정이 없습니다. Ma quỷ thì không có tình cảm à, 예, 사랑이 없습니다. nó không có tình yêu thương à, 자비가 없어요. nó không có sự từ bi à. 이 세상은 차가운 거예요. Thế gian này rất lạnh lẽo à. 우리가 세상 속에 살아갈 때 Khi mà chúng ta sống ở trong thế gian à, 점점 차가워집니다. dần dần mình sẽ trở nên lạnh lẽo à. 점점 마음이 돌이 되는 거예요. Tấm lòng của mình dần dần trở nên cứng như đá, 얼음이 되는 겁니다. 얼음. giống như đá lạnh ấy. 그래서 감정이 점점 없어지고 Nên cảm xúc của mình dần dần nó sẽ tan biến à. 눈물 흘릴 일이 점점 없어져. Và những cái việc mà để mình phải tuôn nước mắt nó cũng dần dần biến mất à. 근데 우리가 교제 가운데 있을 때 Nhưng khi chúng ta ở trong sự thông công à, 이 마음이 부드러워집니다. tấm lòng của chúng ta trở nên mềm mỏng à. 이 교제 오기 전에는 Trước khi mà chúng ta đến thông công à, 이 마음이 참 여러 가지 고민도 많고 trong lòng của mình cũng có nhiều những suy nghĩ à, 힘들 때가 많이 cũng 있잖아요. có nhiều khi là mệt mỏi à, 육신적으로도 피곤하고. mà về mặt thể xác cũng mệt mỏi à. 그런데 우리 형제자매님들 만나서 Tuy nhiên khi mà chúng ta gặp anh chị em à, 또 교제를 나누고 và mình chia sẻ sự thông công à, 또 좋은 시간을 보냅니다. và trải qua thời gian tốt đẹp à. 예, 그런 마음이 어느샌가 이렇게 바뀌는 그런 경험을 우리가 종종 하죠. Và rồi thỉnh thoảng mình có cái trải nghiệm là tấm lòng của mình dần dần được thay đổi đúng không ạ? 우리 마음을 바꾸는 것 Cái việc mà 거기에 교제가 정말 필요한 겁니다. cái việc mà để thay đổi tấm lòng của chúng ta thì sự thông công là điều rất quan trọng để có 그래서 thể thay đổi à. 우리의 마음이 딱딱해지지 않고 부드러워지고 Để tấm lòng của chúng ta không bị cứng nhắc mà trở nên mềm mỏng 우리 눈물도요 자주 흘리는 게 좋은 거예요. thì cái việc chúng ta thường xuyên rơi nước mắt đó là điều tốt à? 내가 언제 눈물을 흘렸습니까? Mình đã rơi nước mắt khi nào à? 한번 생각해 Mọi 보십시오. người hãy thử nghĩ lại xem ạ. 최근에 내가 눈물을 흘려본 적이 Lần 언제일까? gần đây nhất mình đã tuôn đổ nước mắt khi nào? 또 무슨 일 때문에 Và vì 눈물을 việc gì? 흘렸을까? Vì việc gì mà mình đã tuôn nước mắt à? 우리가 주 안에서 눈물 흘릴 일이 많이 있습니다. Có nhiều việc chúng ta phải tuôn nước mắt ở trong Chúa à? 요즘에 안구 건조증이라는 병이 있죠. Dạo gần đây thì người ta có cái bệnh đó là bệnh bị khô mắt đúng không ạ? 안구가 이제 뭐 기름샘이 막혀가지고 눈물도 안 나오고 기름도 안 나오고 bệnh 아주 khô mắt. 건조해지는 거예요. Bệnh khô mắt đó là bởi vì cái tuyến dầu, tuyến nước mắt của chúng ta nó bị tiết ra ít ạ. Thế nên khiến cho mắt của chúng ta rất là khô ạ. 그러면 되게 피곤합니다. Và khiến cho mình rất là mỏi mắt ạ. 이게 스마트 기기를 많이 보면요 안구 건조증에 걸릴 수 있어요. Nếu như mà mình cứ liên tục xem những cái máy, những cái thiết bị công nghệ ạ, thì mắt của chúng ta nó rất dễ sẽ mắc phải cái bệnh khô mắt ạ. 근데 우리 영혼에도 Nhưng mà linh hồn của chúng ta 안구 건조증이 걸릴 수 있습니다. cũng có thể mắc phải chứng khô mắt ạ. 눈물이 안 나는 거예요. Không có tuôn nước mắt ạ. 우리가 주 안에서 감동도 있어야 되고 Trong Chúa chúng ta cũng cần phải có sự cảm động ạ. 또 우리가 주님의 은혜를 생각할 때 반성되는 마음도 분명히 있잖아요. Và chẳng phải là khi mà nghe lời của Chúa cũng có những cái chúng ta phải kiểm điểm lại mình đúng không ạ? 또 주님께서 위로해 주실 때 Và khi mà Chúa 우리가 an ủi mình ạ, 눈물을 흘릴 수 있죠. chúng ta cũng có thể tuôn đổ nước mắt đúng không ạ? 그래서 우리 그리스도인들은요 눈물을 회복해야 됩니다. Bởi vậy nên ạ, cơ đốc nhân chúng ta phải hồi phục nước mắt ạ. 이 예레미야는 눈물의 선지자였고 Giê-rê-mi là nhà tiên tri của nước mắt đúng không ạ? 또 사도 바울도요 Và sứ đồ Phaolô ạ, 내가 3년이나 밤낮 쉬지 않고 눈물로 훈계했다고 그랬습니다. sứ đồ Phaolô đã nói ạ, trong suốt 3 năm tôi không ngừng nghỉ và tuôn nước mắt ạ. 아침 저녁으로 Sáng tối 하루에 2번씩 mỗi ngày 2 lần, 눈물을 흘렸다는 거예요. sứ đồ Phaolô đã tuôn đổ nước mắt ạ. 눈물을 많이 흘렸다는 거죠. Tức là đã tuôn đổ rất nhiều ạ. 그래서 우리가 감격된 신앙생활 또 은혜의 감동이 된 그런 신앙생활을 하면은 Khi mà chúng ta thực hiện một đời sống đức tin cảm kích, một đời sống đức tin cảm động ạ, 눈물을 회복할 수 있죠. thì chúng ta có thể hồi phục được nước mắt ạ. 우리가 모임 때 간증할 때 눈물을 흘려도요 참 분위기가 이렇게 좋아집니다. Khi mà chúng ta thông công làm chứng ở trong buổi nhóm và tuôn nước mắt ạ, thì làm cho bầu không khí trở nên tốt đúng không ạ? 이 눈물에는 마음이 담겨져 있고 Bởi vì trong nước mắt thì có chứa đựng tấm lòng ạ. 눈물에는 사람의 마음을 움직일 수 있는 힘이 있거든요. Nước mắt có sức mạnh làm thay đổi tấm lòng của con người ạ.
왜 아담이 선악과를 먹었을까요? Tại vì sao Adam lại ăn trái ở cây biết điều thiện và điều ác à? 하와가 울었을 거예요. Đó là có lẽ bởi vì Eva đã khóc à? 왜 삼손이 Tại vì sao Samson 자기 힘의 근원을 알려줬을까요? lại cho Daniela biết về cái cội nguồn sức mạnh của mình à? 삼손이 Tại sao Samson lại cho biết à? 들릴라가 울었을 겁니다. Có lẽ rằng Dalila đã khóc à? 예, 눈물에 힘이 있거든요. Ở trong 사람의 nước mắt 마음을 thì 움직일 수 có 있는 sức 힘이 mạnh. 있습니다. Nó có sức mạnh làm thay đổi tấm lòng của con người 이 à? 성경에 눈물에 대한 말씀이 많이 기록돼 있어요. Ở trong sách Kinh Thánh có rất nhiều ghi chép về nước mắt à? 그 중에는 Và trong số đó à? 우리가 흘려야 되지 말아야 될 그런 눈물도 있고 Có những giọt nước mắt mà chúng ta không được tuôn à? 우리가 흘려야 되는 눈물도 기록돼 있습니다. Và trong này cũng ghi chép về những giọt nước mắt mà chúng ta phải tuôn đổ à? 자, 우리가 회복해야 되는 눈물이 뭐냐면요. Giọt nước mắt mà chúng ta cần phải hồi phục ở đây là gì ạ? 우리가 주님의 은혜에 감격해서 Chúng ta được cảm kích 흘리는 về ân điển của Chúa. 눈물이 있어야 됩니다. Chúng ta phải có giọt nước mắt tuôn đổ vì cảm kích ân điển của Chúa ạ. 누가복음 7장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Luca đoạn 7 ạ. 누가복음 7장 Luca đoạn 7 ạ. 누가복음 7장 37절입니다. Luca đoạn 7 câu 37 ạ. 그 동네에 죄인인 한 여자가 있어 예수께서 바리새인의 집에 앉으셨음을 알고 향유 담은 옥합을 가지고 와서 예수의 뒤로 그 발 곁에 서서 울며 눈물로 그 발을 적시고 자기 머리털로 씻고 그 발에 입 맞추고 향유를 부으니. Có một người đàn bà tội lỗi ở thành đó nghe nói Ngài đang ngồi ăn tại nhà người Pha-ri-si nên đem đến một bình bằng ngọc đựng đầy dầu thơm. Nàng đứng đằng sau nơi chân Đức Chúa Giêsu mà khóc, nước mắt thấm ướt cả chân Ngài, rồi nàng lấy tóc mình lau hôn chân Ngài và sức dầu thơm lên. 네, 여기 한 죄인인 여자가 등장을 하는데요. Ở trong này có xuất hiện một người đàn bà tội lỗi à? 예, 죄인이라고 동네에서 죄인이라고 했으니까 Vì trong làng đó gọi người này là tội lỗi, tội 이 nhân à? 사람은 유명한 죄인이었을 겁니다. Nên có lẽ là người này là một tội nhân nổi tiếng à? 모든 사람이 이 사람이 죄인이라는 걸 다 알아요. Tất cả mọi người đều biết người này là tội nhân à? 네. 그런데 이 죄인이 Tuy nhiên tội nhân này à? 예수님이 어떤 분인지 알았잖아요. Đã biết Đức Chúa Giêsu là đấng như thế nào 그리고 đúng không ạ? 아마 이 구원받은 사람이었을 겁니다. Và có lẽ rằng người này là người đã nhận được sự cứu rỗi à? 예수님이 나와 어떤 관계가 있는지 분명히 알았을 Và 거예요. rõ ràng là người này cũng biết Đức Chúa Giêsu có mối quan hệ gì với 그래서 mình à? 예수님을 만나러 와서 눈물을 흘린 겁니다. Vì thế nên người này đã đến gặp Đức Chúa Giêsu và tuôn nước mắt à? 눈물로 예수님의 발을 씻겼으니까요. Vì người này đã rửa chân Đức Chúa Giêsu bằng chính nước mắt của mình à? 많은 눈물을 흘린 거죠. Nên tức là người này đã khóc rất nhiều đúng không ạ? 이 여인이 왜 울고 있습니까? Tại vì sao người phụ nữ này lại đang khóc à? 자기의 죄에 대해서 반성하고 있는 거예요. Người này đang ăn năn hối cải về tội lỗi của mình à? 내가 정말 해서는 안 되는 그런 죄를 범했구나. À, mình đã phạm phải cái tội không được phạm. 이게 참 좋은 눈물입니다. Đây là những giọt nước mắt tốt à? 눈물을 흘릴 때 하나님이 그 눈물을 보셔요. Khi mà mình tuôn nước mắt thì Đức Chúa Trời sẽ nhìn vào những giọt nước mắt đó à? 우리의 눈물이요. Nước mắt của chúng ta 하나님의 마음도 움직일 수가 있습니다. có thể làm dịch chuyển tấm lòng của Đức Chúa Trời à? 그런데 어떤 사람은 Nhưng mà có người à, 죄를 지어도 cho dù phạm tội à, 눈물이 안 나는 거예요. cũng không có tuôn nước mắt à? 그 뻔뻔한 겁니다. Rất là trơ trẽn à? 네. 마음이 딱딱한 거예요. Tấm lòng rất là cứng nhắc à? Cứng cỏi à? 그러니까 이 반성의 눈물이 있어야 되거든요. Mình phải có những giọt nước mắt của hối cải à? 정말 자신의 그런 상황을 Khi mà mình nhìn vào hoàn cảnh của mình, 비탄하는, 슬퍼하는 그런 mình 마음이 phải 있어야 có tấm 됩니다. lòng buồn à? 이 여인은 자기를 철저하게 반성하고 있습니다. Người phụ nữ này đã hối cải một cách triệt để về bản thân mình à? 그리고 자신을 이 비천한 자신을 받아주신 예수님에 대한 너무나 큰 감사가 있는 거예요. Và người này có sự cảm tạ rất lớn đối với Đức Chúa Giêsu là đấng tiếp nhận một người có thân phận bi thảm như mình à? 그리고 예수님의 발을 머리털로 씻으면서 Và trong khi người này dùng tóc để lau chân cho Đức Chúa Giêsu, 내가 정말 바뀌겠다. 내가 새로운 사람이 돼야 되겠다. 그런 다짐이 있었을 겁니다. người này có lẽ cũng đã có quyết tâm là nhất định mình sẽ thay đổi thành một con người mới. 47절 보겠습니다. Câu 47 ạ. 이러므로 내가 네게 말하노니 저의 많은 죄가 사하여졌도다. 이는 저의 사랑함이 많음이라. 사함을 받은 일이 적은 자는 적게 사랑하느니라.
Vì thế ta bảo người, tội lỗi của người đàn bà này nhiều lắm nhưng đã được tha hết, nên chị ấy yêu mến nhiều, còn những người được tha ít thì yêu mến ít. 이에 여자에게 이르시되 내 죄 사함을 얻었느니라 하시니. Rồi Ngài phán với người đàn bà, tội lỗi con đã được tha. 예. 이 당시에는요 예수님 십자가에 돌아가시기 전이잖아요. Thời điểm này là trước khi Đức Chúa Giêsu chết trên thập tự giá, đúng không ạ? 예수님의 말씀이 곧 복음입니다. 복음. Lời của Đức Chúa Giêsu cũng chính là tin lành ạ. 예수님이 내 죄 사함을 받았느니라. Đức Chúa Giêsu đã nói là tội lỗi con đã được tha. 그럼 그것 자체가 Thì chính việc đó 구원이 되는 거예요. chính là thành sự cứu rỗi ạ. 구원받은 여인인 겁니다. Đây là người phụ nữ đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 이 여인이 왜 울고 있습니까? tại vì- 사랑하기 때문에 우는 겁니다. Tại vì sao người phụ nữ này lại đang khóc ạ? Bởi vì đã được yêu thương ạ. 예. 이 여인만 죄인이 아니죠. Không phải chỉ mỗi người phụ nữ này mới là tội nhân, đúng không ạ? 우리가 비록 동네에서 소문난 죄인은 아닐지 몰라도 Mặc dù chúng ta không phải là tội nhân được lan truyền ở trong làng ạ. 우리가 주님 앞에 봤을 때 Nhưng khi chúng ta đến với Chúa ạ, 예, 우리의 죄가 너무나 크다는 것을 아마 다 깨달았을 겁니다. có lẽ là tất cả đều sẽ nhận biết rằng mình có tội rất lớn ạ. 이 자기 죄를 깨닫지 못하면 nếu 구원을 như, 못 받죠. nếu như không nhận biết ra tội lỗi của bản thân thì không có thể nhận được sự cứu rỗi, đúng không ạ? 죄라는 것은 Tội lỗi à? 가벼운 죄가 없잖아요. Không có cái tội nào gọi là tội nhỏ à? 모래도 가볍지 않다고 했습니다. Chúa đã nói là cát cũng không nhẹ. 모든 거짓말하는 자들은 Tất cả những kẻ nói dối 불과 유황으로 타는 못에 참여하리라. thì đều phải đi vào trong lửa. 그 죄를 가볍게 생각하는 사람은요 những 구원받기 người, 어렵습니다. những người mà suy nghĩ tội lỗi là nhỏ thì khó để có thể nhận được sự cứu rỗi. 그런데 À? 내 죄가 지옥에 떨어질 만큼 무겁다라는 것을 깨달을 때 구원받죠. Nhưng khi mà nhận biết tội lỗi của mình nặng đến phải đi xuống địa ngục thì có thể nhận được sự cứu rỗi à? 그러니까 이 여인만 죄인이 아닌 거예요. Không, nghĩa là không phải chỉ mỗi người phụ nữ này mới là tội nhân à? 우리도 죄인이었잖아요. Chúng ta cũng đã là tội nhân, đúng không ạ? 지금도 Bây giờ 죄를 짓고 살아갑니다. mình cũng có thể phạm tội và sống à? 사실 찾아보면 많은 죄가 있습니다. Thực tế nếu như tìm thì có rất nhiều tội à? 그 죄를 가볍게 여겨서 그런 거지. Chẳng qua là mình xem nhẹ cái tội đó thôi à? 우리도 이 여인처럼 이런 마음을 가져야 되지 Chẳng 않겠습니까? phải là chúng ta cũng cần phải đem theo tấm lòng giống như người phụ nữ này hay sao ạ? 주님이 우리 죄를 다 사해 주셨다고 하는 그런 감사한 마음이 있어야 됩니다. Mình phải có tấm lòng cảm tạ Chúa là đã tha hết tội cho mình à? 사람이 무엇이 간데 Loài người là gì 그 사람을 위해서 모든 것을 창조하시고 mà Đức Chúa Trời lại sáng tạo mọi thứ cho con người à? 또 나를 위해서 죽어 주셨잖아요. Và lại chết vì mình à? 모든 피를 나를 위해서 흘려 주신 Ngài đã 겁니다. đổ hết huyết vì mình à? 그것에 감사가 돼야죠. Điều đó phải trở thành sự cảm tạ của mình à? 거기에 감동이 돼야지만 Và mình phải được cảm động bởi điều đó à? 주님의 은혜에 눈물을 흘릴 수 있는 겁니다. Thì mình mới có thể tuôn đổ nước mắt vì ân điển của Chúa à? 그래서 이 여인이 귀한 것을 주님께 드리는 Bởi 거죠. vậy nên người phụ nữ này chẳng phải đã dâng cái điều quý báu lên cho Chúa hay sao à? 이 마음을 우리가 회복해야 돼요. Chúng ta cần phải hồi phục tấm lòng này à? 우리도 은혜 받은 Chúng 사람들입니다. ta cũng là những người đã nhận được ân điển à? 이 은혜에 감동이 되어 있어야만 Phải được cảm động bởi ân điển à? 눈물이 나오는 거죠. Thì mới tuôn đổ nước mắt, đúng không ạ? 이거는 당연한 게 아니에요. Đây không phải là điều đương nhiên đâu ạ? 우리가 어떤 작은 선물을 받아도 Kể cả khi mà chúng ta nhận một món quà nhỏ 또 우리가 어려울 때 작은 호의만 받아도요 정말 감사하잖아요. hay khi mà chúng ta gặp khó khăn mà chúng ta gặp được sự đối đãi tốt nhỏ thôi ạ, chúng ta cũng rất là cảm tạ, đúng không ạ? 그런데 우리가 지옥 갈 운명에서 Nhưng mà chúng ta vốn là những người phải có vận mệnh đi xuống địa ngục ạ. 우리를 도와주신 분이 하나님이잖아요. Đấng mà đã giúp đỡ chúng ta đó chính là Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 가장 큰 은혜를 받은 겁니다. Mình đã nhận được ân điển lớn nhất rồi ạ. 예, 무엇과도 바꿀 수 없는 선물입니다. Là món quà không có thể đổi với bất cứ cái điều gì được ạ. 예. 그 모든 것은 Tất cả mọi 나를 thứ đó, 사랑하셔서 đó là vì Ngài đã yêu thương chúng ta 거저 주신 거예요. 거저. và ban cho chúng ta một cách miễn phí ạ. 예. 그 은혜를 생각할 때 Và khi mà nhớ đến ân điển này ạ, 우리도 주님을 사랑하게 됩니다. chúng ta cũng yêu thương Chúa ạ. 이 사함 받은 것이 많은 사람은 많이 사랑한다고 그랬잖아요. Chúa đã nói ạ, người được tha nhiều thì yêu nhiều, đúng không ạ? 우리의 씻을 수 없는 이 죄가 다 사해지고 Những tội lỗi không có thể rửa được của chúng ta, Chúa đã tha hết ạ. 예. 그 죄에 대해서 잘 아는 사람, 그 사람은 주님을 반드시 사랑하게 됩니다. Người mà biết rõ về tội lỗi của mình thì nhất định sẽ yêu thương Chúa ạ. 그리고 베드로가 흘린 눈물을 우리가 기억해야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải ghi nhớ đến những giọt nước mắt của Phêrô ạ. 예, 마태복음 26장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Matthew đoạn 26 ạ. 마태복음 Matthew 26장 đoạn 26 ạ. (75) 절입니다. Câu 75 ạ.
이에 베드로가 예수의 말씀에 닭 울기 전에 내가 3번 나를 부인하리라 하심이 생각나서 밖에 나가서 심히 통곡하니라. Phi-rơ nhớ lại lời Đức Chúa Giêsu đã nói, trước khi gà gáy, người sẽ chối ta 3 lần, rồi ông đi ra và khóc lóc đắng cay. 네, 베드로는 예수님을 3번이나 부인했습니다. Phi-rơ đã phủ nhận Đức Chúa Giêsu những 3 lần à? 베드로는요 주님을 위해서 죽겠다라고 여러 번 다짐한 사람이에요. Phi-rơ là người đã quyết tâm nhiều lần rằng sẽ chết vì Chúa à? 그런데 막상 Nhưng cuối cùng à, 어려움이 찾아왔습니다. khi mà gặp phải khó khăn thực tế à, 제자들이 다 주님 곁을 떠나고 các môn đồ đều đã chạy khỏi Đức Chúa Giêsu à? 예수님이 잡혀가셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã bị bắt à? 곤란한 상황이 된 겁니다. Họ đã rơi vào trong cái hoàn cảnh éo le à? 그 상황에서 Và trong hoàn cảnh đó à, 베드로가 예수님을 부인했습니다. Phi-rơ đã phủ nhận Đức Chúa Giêsu à? 여기 74절에 보시면요. Câu 74 à? 저가 저주하며 맹세하여 가로되 내가 그 사람을 알지 못하노라. Nhưng Phi-rơ nguyền rủa mà thề rằng tôi không biết người đó. 저주하고 맹세하고 Phi-rơ còn nguyền rủa và 뭐 thề à? 어떤 저주를 했는지 모르겠지만 Không biết là nguyền rủa điều gì à? 아마 이제 심한 표현을 썼던 것 같아요. Nhưng có lẽ rằng chắc ông đã sử dụng một cái 내가 biểu hiện nghiêm trọng à? 예수님과 상관없는 사람이라는 것을 결백을 입증하기 위해서 Để làm chứng minh bạch rằng tôi không có liên quan gì với người tên Giêsu này. 어쩌면은 예수님을 저주했을 수도 있습니다. Có khi là Phi-rơ còn đã nguyền rủa Đức Chúa Giêsu à? 아무튼 너무나 부끄러운 일을 Tóm 하게 lại 된 à, 거예요. thì Phi-rơ đã có một cái hoàn cảnh rất xấu hổ à? 이 베드로는 정말 자신이 초라해 보였을 겁니다. Có lẽ rằng Phi-rơ đã thấy bản thân mình rất tồi tàn à? 그리고 그동안 자기가 했던 모든 말들과 Và có lẽ rằng ông cũng nhớ lại tất cả những lời mà mình đã nói trong thời gian qua. 자기가 이렇게 연약한 사람이라는 것을 발견하고 ông phát 너무 hiện ra 부끄러웠을 겁니다. có lẽ rằng ông sẽ thấy rất xấu hổ vì phát hiện mình là một người yếu đuối như thế 자기 này. 자신이 한심했을 거예요. Có lẽ rằng ông cũng đã cảm thấy than thở vì bản thân mình. 그래서 예수님의 말씀이 생각이 나고 Vì thế nên ông đã nhớ về lời Đức Chúa Giêsu nói với mình. 밖에 나가서 심히 통곡하게 Nên lúc 됩니다. đó ông đã ra ngoài khóc lóc đắng cay. 근데 이런 마음이요. Nhưng mà tấm lòng như này 사실 우리에게도 다 있잖아요. thực tế chúng ta cũng đều có. 우리가 구원받은 이후에 Sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi 베드로만 주님을 부인한 게 아니죠. không phải chỉ có mỗi Phi-rơ phủ nhận Chúa. 우리도 주님을 부인한 적이 여러 번 있었을 겁니다. Có lẽ rằng chúng ta cũng có nhiều lần phủ nhận Đức Chúa Giêsu. 때로는 주님을 부끄러워했을 때도 있을 거예요. Cũng có khi là chúng ta nhiều khi làm cho Chúa xấu hổ. 주변 사람들이 내가 하나님 믿고 사는 것을 알까봐 그걸 숨길 때도 있었을 Cũng có 겁니다. khi mình giấu những người xung quanh vì sợ những người xung quanh biết mình đang tin vào Chúa. 주님을 부끄러워한 겁니다. 그것이. Điều đó là mình xấu hổ vì Chúa. 주님을 부인한 것이 될 수도 있어요. Có thể là mình phủ nhận Chúa. 또 구원받은 이후에도 Kể cả sau khi nhận được sự cứu rỗi 우리가 버리지 못한 죄가 있을 수도 cũng 있어요. có những cái tội có thể mình không bỏ đi được. 또 시험에 부딪혀서 Và có thể khi mà bị vướng vào thử thách cám dỗ 넘어질 때도 있었을 겁니다. cũng có khi mình có thể vấp ngã. 그 우리의 삶을 쭉 돌아보면요. Khi mà mình nhìn lại đời sống của mình 사실 부끄러운 거 천지입니다. thực tế là có vô vàn những cái khiến mình xấu hổ. 주님이 나에게 주신 은혜에 비해서 우리의 살아가는 그런 모습이 So với cái ân điển mà Chúa đã ban cho chúng ta thì những cái hình ảnh sống của mình 너무 미약할 때가 있어요. cũng nhiều khi rất là yếu kém 그때 우리는요. 그럴 때 참 우리 스스로가 초라해지고 Những lúc như vậy chúng ta có thể thấy bản thân mình rất tồi tàn 우리 부끄러워지잖아요. và mình cảm thấy xấu hổ đúng không ạ? 우리가 그때 베드로처럼 이런 눈물을 흘려야 됩니다. Lúc đó chúng ta cũng cần phải tuôn đổ nước mắt giống như Phi-rơ 심히 통곡했습니다. Phi-rơ đã khóc lóc đắng cay 베드로가 통곡했기 때문에 Vì Phi-rơ đã khóc lóc đắng cay 예수님 부활하신 예수님이 베드로에게 나타나셨고 nên Đức Chúa Giêsu phục sinh đã hiện ra với Phi-rơ đúng không ạ? 다시 회복시켜 Và 주시잖아요. Ngài đã hồi phục cho Phi-rơ đúng không ạ? 내가 나를 사랑하느냐? Con có yêu ta chăng? 그리고 하나님의 어린 양들을 맡겨 주십니다. Và Đức Trời đã giao chiên của Đức Trời cho Phi-rơ 우리가 우리 스스로의 모습을 돌아볼 수 있어야 되고 Chúng ta cũng cần phải có con mắt nhìn lại về bản thân mình 하나님이 나를 어떻게 보실까? và phải biết xem Đức Trời sẽ nhìn vào mình như thế nào. 또 나의 그런 연약한 모습을 Và những cái hình ảnh yếu đuối đó của mình 통회할 수 있어야 됩니다. mình cũng cần phải biết khóc lóc đắng cay 내가 연약하다고 해서
Không phải vì mình yếu đuối à? 아무렇지도 않다면, Mà mình không cảm thấy hề hấn gì à? 아무런 어떤 눈물도 없다면, Mà mình cũng không có một giọt nước mắt nào. 마음에 어떤 그런 그 괴로움이 없다면, Và trong lòng không có cái nỗi đau đớn nào à? 예, Khổ sở nào? 그것이 정말 슬픈 거죠. Thì điều đó là điều thực sự buồn đúng không ạ? 주님은 눈물 흘리는 자를 받아주시는 거예요. Chúa tiếp nhận người tuôn nước mắt à? 자기의 삶에 대해서 안타깝게 여길 수 있는 사람 불러주시는 겁니다. Chúa kêu gọi người mà biết cảm thấy tiếc nuối về cuộc sống của mình, cuộc đời của mình à? 자기 삶에 대해서 만족하는 사람은요, 눈물 안 흘린다니까요. Còn người mà cảm thấy mãn nguyện về đời sống của mình thì không có tuôn đổ nước mắt à? 내가 주일날 교회 나오고 있고, Mùa chủ nhật thì mình cũng đang đến hội thánh. 또 뭐 각종 모임이 있으면 나가고, Có khi mỗi buổi nhóm thì mình cũng đều nhớ đến. 이 정도만 하면 되지. Ở mức này là được rồi. 그런 마음이 있다면 눈물이 안 날 거예요. Nếu như mà mình có tấm lòng như vậy thì mình sẽ không tuôn nước mắt à? 근데 주님은요, 정말 자신을 통회하게 바라보는 사람, Người 그 mà 사람을 사용하시는 겁니다. Chúa sử dụng cái người mà thực sự biết khóc lóc đớn đau khi nhìn vào bản thân mình à? 사울 왕을 보세요. Mọi người hãy nhìn vào vua Saul xem ạ. 사울은요, 통회하는 마음이 없어요. Saul thì không có tấm lòng khóc lóc đớn đau à? 사무엘 선지자를 통해서 Thông qua nhà tiên tri Samuel à? 하나님이 왕을 폐하실 거다, 폐위하실 거다, 그렇게 말을 들었음에도 불구하고 Mặc dù Saul đã được nghe rằng thông qua Samuel rằng Đức Trời sẽ phế truất ngôi vị của Saul à? 사울이 괴로워하는, 통회하는 모습이 있습니까? Nhưng mà có cái hình ảnh nào cho thấy về việc Saul khóc lóc đắng cay không ạ? 없다니까요. Không có à? 엘리 제사장 아시죠? Mọi người biết thầy tế lễ Heli đâu không ạ? 사무엘을 가르쳤던 엘리 제사장. Thầy tế lễ Heli người dạy cho Samuel ạ. 엘리 제사장도요, 그러니까- 눈이 어두워진 제사장이잖아요. Thầy tế lễ Heli cũng là người đã bị mờ mắt đúng không ạ? 하나님하고 점점 멀어졌습니다. Ông dần dần đã rời xa với Đức Chúa 그리고 Trời ạ. 사무엘을 통해서 Và thông qua Samuel ạ, 엘리의 잘못된 것들을 하나님이 지적을 Đức 해주셨습니다. Trời đã chỉ trích những sai lầm của Heli thông qua Samuel ạ. 그리고 엘리의 자녀들이 Và những con trai của Heli ạ 큰 잘못을 저질렀거든요. đã gây ra tội lớn à. 그런데 엘리도요, 통회하지 않았어요. Thế nhưng mà Heli ạ cũng không khóc lóc đắng cay à. 엘리는요, 하나님보다 중요한 것들이 많았습니다. Có nhiều cái mà Heli thấy quan trọng hơn Đức Chúa Trời 그래서 ạ. 직접적으로 하나님이 엘리에게 그렇게 말씀하셨죠. Vì thế nên Đức Trời đã phán trực tiếp với Heli ạ. 어찌하여 너희 아들들을 나보다 중히 여기느냐. Sao ngươi xem trọng các con trai ngươi hơn ta? 하나님이 중요하지 않았어요, 엘리는. Đối với Heli, Đức Chúa Trời không quan trọng ạ. 가장 중요하지 않았다는 거예요. Tức là không phải là thứ quan trọng nhất đối với Heli ạ. 그러니까 통회하는 마음이 Vì thế 없어요. nên ông không có tấm lòng khóc lóc đắng cay ạ. 그러니까 계속 나락으로 떨어지는 겁니다. Vì thế nên là ông liên tục cứ già. 우리가 실수도 할 수 있고요. Chúng ta cũng có thể có sai lầm à? 우리가 넘어질 수도 있습니다. Chúng ta cũng có thể vấp ngã. 그런데 통회하는 마음 없으면 망하는 겁니다. Tuy nhiên ạ, nếu như chúng ta không có tấm lòng khóc lóc đắng cay thì sẽ hỏng à? 다윗이 큰 죄를 범했잖아요. Như David đã phạm phải tội lớn đúng không 그런데 ạ? 어떻게 다윗이 회복이 됐습니까? Nhưng mà làm thế nào để David đó lại có thể hồi phục à? 통회하는 마음이 있었기 Đó là có 때문에 tấm lòng khóc lóc đắng cay à? 정말 자기의 지은 죄에 대해서 너무나 안타까워하고 David ạ, đã có tấm lòng rất tiếc nuối về tội mình đã mắc à? 너무 괴로워했던 거예요. Và rất đau khổ à? 하나님께 간절하게 부르짖었어요. Ông đã kêu cầu Đức Trời một cách khao khát à? 하나님은요, 상하고 통회하는 마음을 멸시치 않으십니다. Đức Trời không khinh rẻ lòng đau thương thống hối. 그 통회하는 마음 자체가요, Chính cái tấm lòng đau thương thống hối đó à? 제사라고 그랬습니다. 제사. Chúa đã nói là sinh tế à? 하나님이 받으시는 제사예요. Là sinh tế mà Đức Trời tiếp nhận à? 통회하는 마음. Tấm lòng đau thương thống hối. 통회하는 마음 있을 때 회복시켜 Khi 주시는 mà mình có 겁니다. tấm lòng đau thương thống hối à, thì Chúa sẽ làm hồi phục à? 때로는 우리 마음이요, Đôi lúc tấm lòng của chúng ta 너무 아무렇지 않은 때가 있어요. có lúc là chúng ta không cảm thấy hề hấn gì à? 하나님 앞에 정말 바르게 살지 못하는데 Mặc dù mình không sống đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời à, 마음이 아무렇지도 않은 거예요. nhưng mà tấm lòng thì không thấy hề hấn gì à? 괴로운 마음도 없어졌어. Cũng không có tấm lòng cảm thấy khổ sở, 슬픈 마음도 없어졌어. cũng không có tấm lòng cảm thấy buồn à? 그 마음 때문에 울어야 되는 거예요. Mình phải khóc vì tấm lòng đó à? 주님께 눈물을 달라고 기도해야 됩니다. Mình phải cầu nguyện với Chúa xin nước mắt à? 이게 눈물이 사라지면요, Nếu như nước mắt biến mất à, 신앙의 힘이 완전히 없어집니다. thì sức mạnh của đức tin cũng hoàn toàn biến mất à? 그게 하나님과 멀어져 있다라는 증거예요. Đó chính là chứng cứ của việc mình đã rời xa Đức Chúa Trời à?
사무엘상 1장입니다. Chúng ta cùng mở sách Samuel nhất đoạn 1 ạ. 사무엘상 1장 Samuel nhất đoạn 1 ạ. Samuel nhất đoạn 1 ạ. 10절입니다. Câu 10 ạ. 사무엘상 1장 10절. Samuel nhất đoạn 1 câu 10. 한나가 마음이 괴로워서 여호와께 기도하고 통곡하며 서원하여 가로되 Tâm hồn Anne sầu khổ, bà vừa cầu khẩn Đức Giê-hô-va vừa tuôn tràn nước mắt. 예, 한나도 Kể cả Anne 울었잖아요. cũng đã khóc đúng không ạ? 이 한나의 눈물은 Nước mắt của Anne 여호와의 축복을 구하는 눈물이었죠. đó là nước mắt kêu cầu sự chúc phước của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 5절에 보시면은 Ở trong câu 5 à. 한나에게 갑절을 주니 이는 그를 사랑함이라. Ông lại dành cho bà Anne một phần đặc biệt vì ông yêu bà hơn. 예. 그러나 여호와께서 그로 성태치 못하게 하시나. Mặc dù Đức 하시니. Giê-hô-va khiến bà hiếm muộn. 예. 그 엘가나가 남편 엘가나가요 한나를 사랑했어요. 더 Elkanah 사랑했습니다. thì đã yêu thương Anne hơn ạ. 예. 그리고 갑절이나 줬잖아요. Và ông đã trao một phần đặc biệt yêu thương bà hơn đúng không ạ? 예. 그런데도 한나는 Nhưng mà dẫu vậy Anne 슬픈 거예요. vẫn buồn à? 예, 하나님께 축복을 받지 못했다라는 사실 때문에 Vì cái sự thật là không nhận được sự chúc phước của Đức Chúa Trời à? 그게 너무나 커서 Điều đó rất 마음이 là lớn 괴로웠습니다. nên khiến cho lòng của Anne đau sầu khổ à? 예, 하나님의 축복을 구하는 마음. Tấm lòng cầu xin sự chúc phước của Đức Chúa Trời. 내가 주님께 쓰임 받고자 하는 그런 마음이 있잖아요. Mình có cái tấm lòng là muốn được Chúa sử dụng. 예, 그런 욕심이 있어야 되는데 그죠? Mình cũng phải có cái tham vọng trong điều đó đúng không ạ? 요즘에는 야, 주님께 쓰임 받으면 바빠지고 Dạo gần đây ạ, thì có thể nghĩ rằng nếu như được Chúa sử dụng thì sẽ trở nên bận rộn, 희생할 게 많아지고 sẽ có nhiều cái phải hy sinh, 힘든 것 같아. có vẻ như rất mệt mỏi. 그냥 적당하게 쓰임 받았으면 Nên 좋겠다. là ước gì được sử dụng một cách vừa phải thôi. 그렇게 생각하는 사람들이 많아지고 있답니다. Những người đang suy nghĩ như vậy đang dần nhiều lên à? 예. 안타까운 일이죠. Đây là điều tiếc nuối đúng không ạ? 주님께 쓰임 받는 것. Cái việc mà được Chúa sử dụng 이거는 영광이잖아요. đây là vinh quang đúng không ạ? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 영원히 남는 거 아닙니까? Đây chẳng phải là điều đọng lại đời đời hay sao ạ? 그 간절한 마음이 있어야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là mình phải có tấm lòng khao khát hay sao ạ? 세상에서는 그렇게 성공하려고 하는데 Ở trên thế gian người ta cố gắng để có thể thành công như vậy. 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 세상 직장에서 지각하면 될까요? Ở nơi làm việc mình có thể nào đi muộn không ạ? 안 되잖아요. Không được đúng không ạ? 문제가 생깁니다. Sẽ có vấn đề à? 세상 일을 적당히 하고 Việc thế gian mình chỉ làm một cách vừa phải 제대로 안 하면 và không có làm hẳn hoi 당장 문제가 생기죠. thì ngay lập tức sẽ xảy ra vấn đề đúng không ạ? 책망을 받을 겁니다. Mình sẽ bị trách mắng 그리고 인정을 못 받을 겁니다. và sẽ không được công nhận 중요한 일을 맡지 못할 겁니다. và mình sẽ không được giao cho công việc quan trọng 성공하지 못할 và 거예요. sẽ không có được thành công 그래서 우리는 열심히 하잖아요. Bởi vậy nên chúng ta mới làm việc chăm chỉ đúng không ạ? 세상의 일을 열심히 하지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta làm việc thế gian chăm chỉ hay sao ạ? 왜냐면 그거 해야 되니까. Bởi vì chúng ta phải làm 그런데 교회에서는 어떻습니까? Nhưng mà ở hội thánh thì thế nào 아, 지금처럼 하면 되지. chỉ cần làm như bây giờ là được rồi. 지금도 힘들어. Bây giờ cũng mệt rồi, 너무 힘들어. mệt lắm. 예, 신앙에서 성공해야 되겠다는 그런 마음이 있어야 되지 않겠어요? Chẳng phải là mình phải có tấm lòng thành công ở trong đời sống đức tin hay sao ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 예, 역대상에 보면요. Ở trong sử ký nhất 다윗이 시글락에 있을 때 khi mà David ở Siếc-lác 사울의 사울의 군장들이 lúc đó những quân lính của Saul 다윗에게로 많이 돌아옵니다. đã quay về với David rất nhiều 시글락에 있을 때 다윗의 군사들이 600명이라고 그랬어요. Người ta ở trong Kinh Thánh có nói rằng quân lính của David ở Siếc-lác là khoảng 600 người 그 다윗이 사울에게 쫓겨서 광야에서 도망 다닐 때를 말하는 거예요. Ở đấy là đang nói về thời điểm David bị Saul đuổi và đang ở trong hoang mạc 다윗 편에 서면 위험해집니다. Đứng ở phía của David là nguy hiểm 다윗 편에 서면 Đứng ở 고생을 phía 하게 của 돼요. David là chịu khổ 피곤한 겁니다. Là mệt 그런데도 다윗에게 왔어요. Nhưng mà họ vẫn đến với David 다윗에게 돌아온 사울의 그
군사들이 이름이 다 기록이 돼 있습니다. Ở trong đó thì ghi chép cả tên của những người lính đã quay về phía của David à? 뭐 전부 기록된 건 Không 아니지만 phải là ghi chép toàn bộ à? 그게 영광이잖아요. Nhưng mà chẳng phải đó là vinh quang hay sao à? 다윗은 점점 흥왕했습니다. David dần dần càng trở nên hùng mạnh à? 예루살렘의 왕이 됐습니다. Và ông đã trở thành vua của Jerusalem à? 그 이후에 돌아온 사람들도 있어요. Có những người cũng quay về với David sau đó à? 사울을 좇은 사람도 있고 다윗을 좇은 사람도 있습니다. Cũng có những người đuổi theo Saul và đuổi theo David à? 그 영광은 다른 거예요. Nhưng mà 달라요. vinh quang thì lại khác à? 다윗이 어려울 때 Khi mà David gặp khó khăn ạ, 그 다윗 편에 섰던 사람, những người mà đã đứng về phía của David, 다윗과 같이 고생했던 những 사람, người đã cùng chịu khổ với David, 그 사람의 영광은 특별한 겁니다. vinh quang của những người đó là vinh quang đặc biệt à? 그러지 않겠어요? Chẳng phải là như 자, vậy sao ạ? 우리가 기회 있는 대로 Khi mà chúng ta có cơ hội đến đâu à? 하나님의 일을 하는 것이 Thì chúng ta làm công việc của Đức Chúa Trời đến 그것이 đấy. 영광인 거예요. Đó là vinh quang à? 그러지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 한나는 Anne 하나님의 축복을 얻는 것이 너무나 간절했어요. rất khao khát sự chúc phúc của Đức Chúa Trời à? 그러니까 통곡까지 하는 겁니다. Vì thế 통곡. nên là bà còn khóc lóc đắng cay à? 아, 뭐 하면 좋고 Được 안 thì 되면 tốt, 어쩔 수 없고. không được thì cũng đành chịu. 예, 그게 아니잖아요. Không phải là như vậy đúng không ạ? 하나님의 일이 너무나 크다고 생각을 하는 겁니다. Mà suy nghĩ công việc của Đức Chúa Trời rất to lớn à? 그러니까 Bởi vậy nên à, 기도하고 통곡하고 서원까지 했습니다. bà mới cầu nguyện khóc lóc đắng cay đúng không ạ? 그래서 사무엘을 낳는 축복을 Bởi 받았잖아요. vậy nên bà mới nhận được sự chúc phúc là sinh được Samuel đúng không ạ? 사무엘은 아주 유명한 사람이죠. Samuel là một người rất nổi tiếng đúng không ạ? 그 간절함이 Và sự khao khát đó à, 하나님께 상달된 거예요. nó đã được truyền tải đến Đức Chúa Trời à? 우리가 가족들을 전도할 때도 Kể 마찬가지입니다. cả khi chúng ta truyền giảng cho gia đình cũng vậy à? 이 전도 간절하게 전도하고자 하는 그 마음이 우리 마음에 사무쳐야 되지 않겠어요? Chẳng phải là cái tấm lòng muốn truyền giảng khao khát nó phải ở trong lòng của chúng ta hay sao ạ? 예. 그러니까 가족 전도할 때 눈물이 나는 거예요. Nên là khi mà truyền giảng cho gia đình thì mình tuôn nước mắt à? 예. 열왕기하 20장을 보시죠. Chúng ta mở sách Các Vua Nhất đoạn 20 à? 열왕기하 20장입니다. Các Vua Nhất đoạn 20 à? Sách Các Vua 2 đoạn 20 à? 열왕기하 20장 Các Vua 2 đoạn 20 à? 5절입니다. Câu 5 à? 일절 Câu 1. 그때에 히스기야가 병들어 죽게 되매 아모스의 아들 선지자 이사야가 저에게 나와와서 이르되 Trong những ngày đó, Ezechia lâm bệnh gần chết. Nhà tiên tri Esai, con của Amos, đến gặp vua và nói: Đức Giê-hô-va phán thế này: hãy sắp đặt việc nhà của con, vì con sắp chết không sống được nữa. 네, 히스기야는 남유다의 왕이죠. Ezechia là vua của Nam Juda đúng không ạ? 선한 Là 왕이었습니다. vị vua lành à? 네, Tốt à? 그런데 병에 걸렸습니다. Nhưng mà ông đã mắc bệnh à? 너무나 슬펐습니다. Và lúc đó ông đã rất buồn à? 5절 Câu 5. 너는 돌아가서 내 백성의 주권자 히스기야에게 이르기를 왕의 조상 다윗의 하나님 여호와의 말씀이 내가 내 기도를 들었고 내 눈물을 보았노라. Hãy trở lại nói với Ezechia, nhà lãnh đạo của dân ta, rằng Giê-hô-va Đức Chúa Trời của David, tổ vụ vua phán thế này: ta đã nghe lời cầu nguyện của con và 히스기야가 thấy nước mắt của con. 병들어 죽게 됐을 때 Lúc đó khi mà Ezechia mắc bệnh sắp chết à? 간절히 기도했거든요. Ông đã cầu nguyện rất khao khát à? 많은 눈물을 흘렸습니다. Ông đã tuôn đổ nhiều nước mắt à? 그런데 Thế nhưng à, 하나님이 그 기도를 들으셨고 Đức Chúa Trời đã lắng nghe lời cầu nguyện đó 그 눈물도 보셨다는 và 거예요. Ngài cũng đã thấy những giọt nước mắt đó à? 하나님의 마음이 바뀌었어요. Tấm lòng của Đức Chúa Trời đã thay đổi à? 히스기야의 생명을 sự 15년이나 연장시켜 Đức Chúa 주셨습니다. Trời đã nối tiếp thêm sự sống cho Ezechia những 15 năm à? 우리의 눈물이 Giọt nước mắt của chúng ta 하나님께 상달되거든요. có thể làm dịch chuyển tấm lòng của Đức Chúa Trời à? 이 부모님이 Ba mẹ à, 자녀들이 울 때 khi mà con cái khóc à, 마음이 약해지잖아요. tấm lòng của ba mẹ sẽ trở nên yếu mềm đúng không ạ? 그러지 않습니까? Chẳng phải là như vậy sao ạ? 막 화가 나도요. 자녀가 울고 Kể cả có nổi cáu nhưng nếu mà con cái khóc à, 그 반성하는 그런 모습이 있을 và 때 có thái độ ăn năn hối cải à, 부모의 마음이 움직일 수 있어요. thì có thể làm thay đổi dịch chuyển tấm lòng của ba mẹ à? 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng vậy à? 우리가 하나님의 자녀들이잖아요. Chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời đúng không ạ?
정말 하나님께 눈물을 보일 때 Khi mà chúng ta để Đức Chúa Trời thấy những giọt nước mắt của mình 하나님의 마음이 움직이는 거예요. mà những giọt nước mắt đó có thể làm dịch chuyển Đức Chúa Trời 우리가 전도하면서 Trong khi chúng ta truyền giảng 눈물로 기도할 때도 cũng có lúc chúng ta cầu nguyện trong nước mắt 하나님이 움직이게 돼 있습니다. và chúng ta làm dịch chuyển Đức Chúa Trời bởi điều đó 반드시 하나님 그런 마음을 가지실 겁니다. Nhất định Đức Chúa Trời sẽ tiếp nhận tấm lòng đó 저 아이의 소원을 들어줘야 되는데 mình phải lắng nghe cái lời ước nguyện của đứa trẻ kia 마음이 움직이시는 거예요. là làm dịch chuyển tấm lòng của Đức Chúa Trời 그 어떤 자매님이 Có một người chị em 가족들을 전도해야 되는데 suy nghĩ phải truyền giảng cho gia đình 상담을 하는 겁니다. 상담. nên là đi đến tư vấn 그런데 얼마나 그 마음이 간절한지 계속 우는 거예요. Nhưng mà tấm lòng khao khát đến mức mà người chị em cứ hay khóc 그러니까 진짜요. 제 마음이 막 움직여요. Nên thực sự cái tấm lòng đó làm dịch chuyển tấm lòng của thầy 야, 정말 도와줘야겠다. thực sự là mình cũng phải giúp đỡ người chị em này 정말 진심으로 도와주고 싶은 Thực sự 그런 là mình có tấm lòng và muốn giúp đỡ người chị em này 마음이 드는 거예요. Nhìn vào những giọt nước mắt đó mà khiến thầy có cái tấm lòng như vậy 어떻게든 저 가족들을 구원해야 되겠다. Phải làm mọi cách để cho gia đình đó nhận được sự cứu rỗi 그 눈물이 힘이 있다니까요. Giọt nước mắt có sức mạnh 사람의 마음을 움직이고 심지어는 하나님의 마음까지 움직입니다. Giọt nước mắt có thể làm dịch chuyển tấm lòng của con người và thậm chí làm dịch chuyển tấm lòng của Đức Chúa Trời 우리가 하나님의 영광을 위해서 살고자 하는 그런 간절한 마음을 가져야 됩니다. Chúng ta cần phải có tấm lòng khao khát muốn sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời 주님께 쓰임 받고자 하는 그런 욕심이 있어야 됩니다. Mình cũng phải có cái tham vọng muốn được Chúa sử dụng 주변 사람들을 전도하고자 하는 그런 마음이 지나쳐서 눈물이 나와야 되는 거예요. Ở trong cái tấm lòng mà muốn truyền giảng cho những người xung quanh của chúng ta phải hơn nữa là chúng ta phải tuôn những giọt nước mắt nữa 그 사람은 복된 사람입니다. Những người đó là những người được phước 영혼들을 보고 울 수 있는 그 사람은 복된 사람입니다. Người mà có thể khóc khi nhìn vào những linh hồn đó là người được phước 사도 바울도 많은 눈물 흘렸잖아요. Sứ đồ Phaolô cũng đã tuôn đổ nhiều nước mắt đúng không 빌립보서 한번 볼까요? Chúng ta cùng mở sách Philip 빌립보서 3장 Philip đoạn 3 빌립보서 Philip đoạn 3 3장 18절입니다. đoạn 3 câu 18 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc Vì tôi 내가 đã thường 여러 nói 번 điều này với 너희에게 anh em. Bây 말하였거니와 giờ tôi 이제도 lại khóc 눈물을 và nói 흘리며 nữa. Có 말하노니 nhiều người 여러 đã 사람들이 sống như 그리스도 kẻ thù của 십자가의 thập tự giá Đấng 원수로 Christ. 행하느니라. 사도 바울이 눈물을 흘렸던 이유는 Lý do mà sứ đồ Phaolô đã tuôn đổ nước mắt 자기가 너무 처량해서 눈물 흘린 게 아닙니다. Không phải là bởi vì bản thân mình rất là tồi tàn nên khóc 많은 고난을 당해서 눈물 흘린 게 아닙니다. Cũng không phải vì gặp nhiều khổ nạn nên ông khóc 사람들이요 예수님을 모르고 Vì người ta không biết đến Đức Chúa Giêsu 지옥 가게 생겼으니까 눈물 흘린 거예요. Không biết từ trời nên đang phải đi xuống địa ngục. Bởi thế nên là sứ đồ Phaolô đã tuôn đổ nước mắt 그러니까 이런 마음을 우리가 가질 수 있다면 얼마나 Nếu như 복입니까? chúng ta có được tấm lòng như thế này thì phước biết bao 세상에 많은 사람들이 하나님을 알지 못하고 Nhiều người 살아가요. trên thế gian sống mà không biết đến Đức Chúa Trời 아침부터 저녁까지 많은 고생을 하면서 살아갑니다. Sống mà chịu khổ rất là nhiều từ sáng sớm đến tối muộn 세상에 있는 게 전부인 줄 알고요. 거기에 완전히 마음과 삶이 붙잡혀서 따라갑니다. Cuộc sống và đời sống của họ hoàn toàn, tấm lòng hoàn toàn bị nắm giữ vào những thứ của thế gian vì nghĩ rằng tất cả những cái đó là tất cả. 마귀가 끌고 가는 건지도 몰라요. Họ cũng không biết là mình đang bị ma quỷ kéo đi 그리고 마지막으로 도착하는 곳이 지옥이라는 것도 알지 못합니다. Và cũng không biết được rằng nơi cuối cùng mà mình đến ở đây đó chính là địa ngục 그러니까 그게 불쌍해서 Bởi vậy nên nhìn thấy những điều đó mà thấy đáng thương 눈물이 나는 거예요. Mà tuôn nước mắt 사도 바울은 구원받지 못한 사람들을 보고서 많은 눈물 흘렸습니다. Sứ đồ Phaolô đã tuôn đổ nhiều nước mắt khi nhìn vào những người chưa nhận được sự cứu rỗi 우리가 그런 눈물 흘릴 수 있으면 Chúng 참 ta mà cũng có thể tuôn được những giọt nước mắt như vậy 복된 거잖아요. thì thực sự rất là được phước lành đúng không 그런 마음이 있기 때문에 그런 눈물이 나오는 거죠. Vì có tấm lòng như vậy nên là mới có những lời nước mắt và cầu nguyện như vậy đúng không 마음이 없는데 어떻게 눈물이 나겠습니까? Nếu như mà không có tấm lòng thì làm sao mà tuôn đổ nước mắt được 이것이 우리가 흘려야 되는 눈물이에요. Đây chính là những giọt nước mắt mà chúng ta cần phải tuôn đổ 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao
자기 신세를 비관하고 Người mà bi quan về thân thế của mình à? 자기가 처한 환경 때문에 우는 사람들도 있어요. Cũng có người là khóc vì cái hoàn cảnh của mình à? 그 육신적인 그런 눈물도 많이 있습니다. Cũng có nhiều những cái giọt nước mắt mang tính thể xác à? 우리 창세기 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Sáng Thế Ký à? 역대상을 먼저 보시죠. Chúng ta mở sách Sử Ký Nhất trước à? 역대상 Sử Ký Nhất à? 역대상 7장입니다. Sử Ký Nhất đoạn 7 à? 역대상 7장 20절 Sử Ký Nhất đoạn 7 câu 20 à? 에브라임의 아들은 Con của Ephraim 21절 câu 21. 그 아들은 사바시오 그 아들은 수델라며 저가 또 에셀과 엘리앗을 낳았더니 저희가 가드 토인에게 죽임을 당하였으니 이는 저희가 내려가서 가드 사람의 짐승을 빼앗고자 하였음이라. Con của Tahat là Sabat, con của Sabat là Sutela, Ese và Elead. Họ bị người địa phương ở đất Gát giết chết vì họ xuống Gát cướp bầy súc vật của chúng. 그 아비 에브라임이 위하여 여러 날 슬퍼함으로 그 형제가 와서 위로하였더라. Ephraim cha của họ để tang lâu ngày và anh em ông đều đến an ủi ông. 이 에브라임의 자손 중에서 Trong số các con cháu của Ephraim 이 가드 토인의 짐승을 빼앗고자 하다가 죽임당한 사람들이 있었습니다. đã có những người bị giết chết khi mà họ đến cướp bầy súc vật của những người Gát à? 짐승은요 그 당시 대표적인 소유물이에요, 소유물. Bầy súc vật trong thời điểm đó chính là vật sở hữu đại biểu à? 재산입니다, Là 재산. tài sản à? 그러니까 왜 이 사람들이 죽었냐? Tại vì sao những người này đã phải chịu chết à? 돈 때문에 죽은 거예요. Đó là chết vì tiền à? 많은 사람들이요 돈을 위해 살아갑니다. Nhiều người sống vì tiền à? 자기의 모든 것을 드립니다. Và đẩy mọi thứ của mình vào đó à? 마음을 드리고 Dâng tấm lòng của mình, 시간을 드리고 thời gian của mình, 열정을 nhiệt 돈을 huyết của 위해서. mình vì tiền à? 세상 사람들이 그렇게 Những 살잖아요. người thế gian thì sống như vậy đúng không ạ? 그런데 문제는 Nhưng vấn đề là 우리 그리스도인이 그렇게 살 수 있다는 거예요. cơ đốc nhân chúng ta cũng có thể sống như vậy à? 그래서 중요한 생명을 잃어버렸어요. Vì thế nên đã đánh mất đi sự sống quan trọng à? 진리를 사고서 팔지 말라고 그랬습니다. Chúng đã nói là đừng đổi cái gì với lại chân lý à? 진리를 지켜야 돼요. Mình phải giữ chân lý à? 진리를 위해서 사는 삶을 지켜야 됩니다. Mình cần phải giữ cái đời sống, giữ chân lý à? 그런데 하찮은 것 때문에 Nhưng mà chỉ vì những cái thấp hèn à? 중요한 것을 잃어버릴 수 있잖아요. Mà mình lại có thể đánh mất đi cái quan trọng à? 지금은 물질 만능주의죠. Bây giờ là cái thời đại mà chủ nghĩa là vật chất vạn năng đúng không ạ? 사람들이 자기를 사랑하며 돈을 사랑하며 Người ta thì trở nên vị kỷ, tham tiền. 이 돈이 하나님과 같이 되는 그런 시대입니다. Bây giờ là thời đại mà người ta coi tiền bạc như Đức Chúa Trời à? 우리가 그렇게 살면요. Nếu như chúng ta sống như vậy à? 22절에 에브라임이 슬퍼하였죠. Thì như ở câu 22 thì Ephraim đã buồn đúng không ạ? 하나님 아버지가 슬퍼하시는 겁니다. Đức Chúa Trời cha sẽ buồn à? 이런 눈물은요 우리가 흘리게 하면 안 되잖아요. Chúng ta mà rơi những giọt nước mắt như thế này thì không được đúng không ạ? 우리 주변 사람들로 하여금 이런 눈물을 흘리게 하면 안 되는 겁니다. Chúng ta nếu như mà để những người xung quanh của mình tuôn những giọt nước mắt như thế này thì không được à? 우리가 바르게 살지 못하면요 Nếu như chúng ta không sống một cách đúng đắn à? 주변에 많은 사람들이 우리의 삶을 보고 슬퍼할 겁니다. Thì những người xung quanh chúng ta sẽ nhìn vào đời sống của mình mà đau buồn à? 교회 형제자매들이 슬퍼할 겁니다. Các anh chị em trong hội thánh sẽ đau buồn à? 우리의 가족들이 슬퍼할 겁니다. Gia đình của chúng ta cũng sẽ buồn à? 또 하늘에서도 하나님이 슬퍼하게 돼 있습니다. Và Đức Chúa Trời ở trên trời cũng sẽ buồn à? 그러니까 이런 눈물을 흘리게 하면 안 됩니다. Tức là nếu như mà mình để những giọt nước mắt như thế này tuôn rơi thì không được à? 그죠? Đúng không ạ? 그리고 또 우리가 흘려야 되지 말아야 되는 눈물이 Và cái giọt 있는데 nước mắt nữa mà chúng ta không được tuôn rơi à? 에서가 흘린 눈물입니다. Đó là những giọt nước mắt mà Esau tuôn xuống à? 히브리서 12장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 12 à? 히브리서 12장 Hebrew đoạn 12 à?
16절입니다. Câu 16 ạ. 히브리서 12장 16절. Hebrew đoạn 12 câu 16 ạ. 음행하는 자와 혹 한 그릇 식물을 위하여 장자의 명분을 판 에서와 같이 망령된 자가 있을까 두려워하라. Hãy coi chừng chớ có ai gian dâm hoặc phàm tục như Esau chỉ vì một món ăn mà bán quyền con trưởng. 너희의 아는 바와 같이 저가 그 후에 축복을 기업으로 얻으려고 눈물을 흘리며 구하되 버림바가 되어 회개할 기회를 얻지 못하였느니라. Thật vậy, anh em biết rằng về sau ông muốn được chúc phước nhưng bị từ chối, mặc dù ông khóc lóc cầu xin cũng không còn cơ hội để thay đổi điều cha mình đã làm rồi. 예. 에서와 야곱은요 쌍둥이 형제입니다. Esau và Jacob là hai anh em sinh đôi à? 예. 한 끗 차이로 에서가 먼저 나오고 야곱은 뒤에 나왔습니다. Esau thì ra trước một chút, còn Jacob thì ra sau à? 예, 에서가요 태어날 때 형의 발꿈치를 잡고 태어났다고 그래요. Thế bảo rằng là khi mà Jacob được sinh ra thì Jacob đã cầm vào gót chân của Esau và sinh ra. 에서는요 장자의 명분을 너무 갖고 싶었어요. Jacob thì đã có cái tấm lòng rất muốn có được quyền con trưởng nam ạ. 야곱은요 하나님 축복을 갈망했던 사람이에요. Jacob là người đã khao khát sự chúc phước của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 어떻게 하면 장자의 명분을 얻을 수가 있을까? Nên ông Jacob luôn suy nghĩ là làm thế nào để có được sự chúc phước về quyền con trưởng nam. 이 형을 속이고 Cuối cùng là Jacob đã lừa anh à 장자의 명분을 뺏었습니다. và đã lấy đi quyền con trưởng nam à. 에서가요 Và Esau à 장자의 명분을 귀하게 여기지 않았어요. không có xem trọng quyền con trưởng nam à. 그리고 팥죽 한 그릇에 Và bán cái quyền đó chỉ bởi một bát cháo đậu à. 장자의 명분을 팔았습니다. Bán đi mất quyền con trưởng nam à. 예, 창세기 25장 한번 Sáng 보실까요? thế ký đoạn 25 à. 창세기 25장. 창세기 Sáng thế ký 25장 đoạn 25 31절입니다. câu 31 à. 야곱이 가로되 형의 장자의 명분을 오늘날 내게 팔라. Jacob nói, anh bán quyền trưởng nam cho em trước đi. 에서가 가로되 내가 죽게 되었으니 이 장자의 명분이 내게 무엇이 유익하리요? Esau bảo, sắp chết đến nơi rồi, anh còn dùng quyền trưởng nam làm gì nữa? 34절입니다. Câu 34 à. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 야곱이 떡과 팥죽을 에서에게 주매 에서가 먹으며 마시고 일어나서 갔으니 에서가 장자의 명분을 경홀히 여김이었더라. 에서는요 장자의 명분을요 중요하게 생각하지 Esau 않았습니다. đã không có xem trọng quyền con trưởng nam à. 하나님이 주시는 축복을 중요하게 여기지 않았다는 Tức 거예요. là ông không có xem trọng sự chúc phước của Đức Chúa Trời à. 장자의 명분은요 나중에 필요한 거예요. Quyền con trưởng nam đó là sau này cần à. 팥죽은 당장 필요한 거. Còn cái xúc đậu là cái cần ngay bây giờ à. 사람들은 눈앞에 보이는 것만 생각합니다. Người ta chỉ nghĩ đến những cái mà mắt đang thấy thôi à. 그런데 우리는 Nhưng mà chúng ta 이 현숙한 여인을 보면 후회를 웃는다고 그랬잖아요. như và giống như người phụ nữ hiền thục ạ, là những ngày sau này thì đã cười à. 예, 우리 그리스도인들은 Thì cơ đốc nhân chúng ta 지금 눈앞에 보이는 것만 생각하면 안 됩니다. chúng ta không được chỉ nhìn vào những cái ngay trước mắt à, 그죠? đúng không ạ? 지금 나에게 어려움이 있을 수도 있고요. Bây giờ mình cũng có thể có khó khăn à, 또 뭐 평안이 있을 수도 있습니다. mình cũng có thể có bình an à. 그런데 그 이면에 있는 Tuy nhiên ạ, mình phải nhìn được những cái đằng sau à. 주님의 뜻을 생각해야 되겠죠. Mình phải nghĩ đến ý muốn của Chúa à. 주님이 나에게 이 환경을 왜 주셨을까? Tại vì sao Chúa lại cho mình gặp cái hoàn cảnh này? 그리고 주님은 어떤 계획으로 나에게 이런 어려움을 혹은 기쁨을 허락하시는가? Và tại sao Chúa lại cho cái khó khăn hay niềm vui này đối với mình? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay 뭐 sao ạ? 지금도 중요하지만 Mặc dù bây giờ cũng quan trọng ạ, 나중은 더 중요한 겁니다. nhưng mà sau này còn quan trọng hơn, đúng không ạ? 대부분의 하나님의 축복은요. Đại đa số sự chúc phước của Đức Chúa Trời à, 당장 이루어지는 게 là 아니에요. không phải ngay lập tức được xảy ra. 그래서 너희에게 인내가 필요함은 Bởi vậy nên Chúa mới nói là các con cần lòng kiên nhẫn, đúng không ạ? 인내가 필요하다 Cần 했거든요. lòng kiên nhẫn à.
약속을 받은 후에 기다려야 된다고 했거든요. Sau khi nhận lời hứa thì cần phải chờ đợi à? 모든 믿음의 선진들은요 다 기다리는 것을 Các bậc 했습니다. tiền bối về mặt đức tin ấy, thì đều đã thực hiện cái việc là chờ đợi à? 아브라함이 이삭을요 기다렸습니다. Abraham đã chờ đợi Isaac à? 예. 하나님의 약속을 기다린 거예요. Ông đã chờ đợi lời hứa của Đức Chúa Trời à? 요셉이 총리가 되기까지요 20년의 시간이 걸렸습니다. Cho đến khi mà Joseph trở thành tổng quản lý của Ai Cập thì đã mất 20 năm à? 13년이죠. 13 năm à? 시간이 필요합니다. Cần có thời gian à? 지금 당장 우리가 뭐 지금 좋은 게 없을 수도 있어요. Có thể ngay lập tức bây giờ chúng ta chưa có điều gì tốt à? 내가 하나님 섬기고 있는데 Mình thì đang phục vụ Đức Trời. 뭐 특별히 좋은 게 없을 수도 있어요. Có thể là ngay lập tức bây giờ chưa có điều gì là 그런데 tốt. 우리에게 약속이 주어져 있다는 것을 기억해야 Nhưng 됩니다. chúng ta phải nhớ rằng có lời hứa được ban cho chúng ta. 약속이에요. 하나님의 말씀은 약속입니다. Lời của Đức Trời chính là lời hứa. 예, 반드시 그것이 축복으로 바뀔 때가 있습니다. Sẽ đến lúc nhất định những cái điều đó nó sẽ thay đổi thành sự chúc phước à? 예, 지난주 말씀드렸잖아요. Giống như lần trước thầy đã chia sẻ. 복권에 당첨되는 그 순간 기쁜 거예요. Ngay cái khoảnh khắc mình biết mình trúng số là vui rồi. 그건 돈을 주겠다고 하는 약속이거든요. Bởi vì đó là lời hứa rằng sẽ được nhận tiền à? 이 성경은요 다 복권입니다. Tất cả lời kinh thánh đều là xổ số à? 예, 사실이에요. Thực là sự thật à? 예, 그 바뀔 거예요. Mình sẽ đến ngày được nhận à? 예, 지금은 종입니다. 종이. Bây giờ thì mới chỉ là một tờ vé, một 지금은 tờ 그냥 giấy thôi à? 글에 불과합니다. 글. Nó chỉ là một mảnh giấy thôi à? 그러나 이것을 가지고요 Nhưng mà khi mà đem theo điều này à, 바꿀 때가 분명히 올 겁니다. nhất định sẽ đến lúc chúng ta được nhận à? 그러니까 진짜 그 바뀐다는 걸 믿으면 Nếu như mà mình thực sự tin vào điều sẽ được thay đổi, sẽ được nhận à? 이게 종이로 보이겠습니까? Thì mình sẽ có nhìn vào đây nó giống như tờ giấy không à? 복권에 당첨된 그 복권은 Khi mà mình biết cái tờ sổ số của mình là trúng giải à, 종이가 아니에요. thì từ lúc này mình sẽ không thấy nó là một tờ giấy nữa à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그 잃어버리면 큰일 납니다. 그죠? Nếu mà đánh mất thì sẽ lớn chuyện đúng không ạ? 우리는 다 복권이 주어진 것과 같아요. Chúng ta đều là những người được ban cho giống như người trúng số à? 하나님의 약속이에요. Đây là lời hứa của Đức Chúa Trời à? 그래서 때로는 하나님이 무리한 것을 요구하실 때도 있습니다. Cũng có khi là Đức Chúa Trời yêu cầu những điều quá à? 또 내가 너무 힘들 때도 있습니다. Cũng có khi là mình rất mệt mỏi à? 그러나 Tuy nhiên à, 진짜 복권이라는 것을 생각해 보십시오. mình phải suy nghĩ là đây thực sự là xổ số à? 우리가 진리를 사고 팔면 안 됩니다. Chúng ta không được mua bán chân lý à? 사회 chúng ta không được 사본 bán chân lý. 있잖아요. 사회 사본. Giống như cái bản sao biển chết à? 1947년에 사회 사본이 발견이 됐는데 Cuốn bản sao biển chết đã được phát hiện vào năm 1947 그걸 à? 처음 발견한 사람이 아랍 유목민입니다. Và cái người đầu tiên phát hiện ra cuốn bản sao biển chết là một du mục Ả Rập à? 고물상에 100불에 팔았대요. 100불. Người này đã bán cái này cho những thương nhân mua bán cổ vật với giá là khoảng 2 triệu đồng à? 그 가치를 모르니까 Bởi vì nó không biết giá trị của cái này à? 아 100불에 팔고 야 잘 팔았다 했을 Nên 거예요. cứ nghĩ rằng bán được khoảng hơn 2 triệu như vậy là đã hời rồi ạ. 근데 지금 그거 살려면요 Nhưng mà bây giờ để mua được cái đó à? 한 국가를 팔아도 그거 못 삽니다. Nếu bán cả một quốc gia cũng không mua nổi à? 예, 그럼 못 사요. Không mua nổi à? 엄청난 것을 헐값에 파는 거예요. Người này đã bán cái rất có giá trị với một cái giá rất hời, một cái giá không hời à? 이 소련이 이제 땅이 넓거든요. Như ở Liên Xô thì đất rất là rộng à? 예, 소련의 북쪽은요 다 얼음 땅이에요. Phía bắc của Liên Xô thì đều là băng đá à? 그러니까 사람들이 살기가 어렵습니다. Rất là khó để người ta sống à? 가장 동편에요. Ở phía đông à? 예, 알래스카라고 하는 땅이 있습니다. Có một mảnh đất là Alaska. 그 쓸모없는 땅이라고 생각했어요. Và Liên Xô thì cứ nghĩ đấy là mảnh đất không có tác dụng ạ, vô dụng ạ. 소련이 이제 경제적으로 너무 어려우니까 Và lúc đó thì Liên Xô đang gặp khó khăn về mặt kinh tế ạ. 1867년에 Và vào năm 1867 ạ, 720만 불에 미국에다 팔아버렸습니다. Liên Xô đã bán Alaska cho Mỹ với giá là 7 triệu 200 ngàn đô la. 이 평당 1원도 안 되는 거예요. Tức là mỗi mét vuông còn chưa đến 18 đồng à. 엄청나게 큰 땅을 Liên Xô đã bán một cái mảnh đất rất rộng lớn đó với cái 100억도 giá 안 rất rẻ. 되는 100억도 안 되는 금액에 Với 그 một cái 땅을 giá 팔았어요. rất rẻ. 그런데 그 미국에서 그 땅을 사고도 Nhưng mà khi mà Mỹ mua lại mảnh đất đó 욕을 많이 먹었습니다. cũng đã bị chửi nhiều à. 왜 쓸모없는 땅을 이렇게 비싸게 사냐? Là tại sao lại mua cái mảnh đất vô dụng như vậy với cái giá đắt như thế? 그런데 시간이 지나서 Nhưng mà sau thời gian 그 알래스카 땅에 엄청난 금이 묻혀 있다는 게 발견이 người ta 됐어요. đã phát hiện trong mảnh đất Alaska có một hố vàng rất lớn à. 금뿐만 아니고요. Không chỉ có mỗi vàng à.
엄청난 그 자원, mà còn 천연 có 자원이 있다라는 거예요. rất nhiều những nguồn tài nguyên thiên nhiên lớn nữa. 그리고 너무나 자연 환경이 너무 좋아요. Và cái điều kiện hoàn cảnh thiên nhiên ở đó rất là đẹp ạ. 지금은 또 엄청 비싸죠. Bây 그 giờ 땅을 살 수 cái 없어요. mảnh đất Alaska đó rất là đắt và không mua nổi ạ. 가치를 모르니까 Vì không biết giá trị ạ. 예, 그걸 팔아버리는 거예요. Nên là lại đem đi bán à. 헐값에. Với một cái giá rất là rẻ. 자, 우리도 이 그리스도인의 삶의 가치를 잃어버릴 수 있습니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng có thể đánh mất giá trị của mình à. 이 가치를 모를 수 있어요. Mình có thể không biết giá trị à. 네. 내가 얼마나 귀한 사람인지 모를 수 있어요. Mình có thể không biết mình là một người quý giá như thế nào à. 하나님은 Đức Chúa Trời à. 한 영혼을 건지기 위해서 Để cứu vớt một linh hồn à. 생명을 바치셨거든요. Đã dâng mạng sống của mình lên à. 그러니까 우리 그리스도인 한 사람 한 사람은 Bởi vậy nên từng cơ đốc nhân một chúng ta 이 얼마나 귀하냐. quý giá biết bao à. 하나님의 피값이 지불된 사람들이에요. Là những người đã được trả giá bằng huyết của Chúa để mua. 그러니까 우리 중에 이제 좀 뭐 부족한 게 많이 있잖아요, 사람마다. Mỗi người thì cũng có thể có những sự thiếu sót đúng không ạ? 또 뭐 죄가 있을 수도 있고. Cũng có thể có tội lỗi à. 예, 우리는 다 보석인데. Nhưng mà chúng ta thì đều là đá quý à. 예, 누가 그런 표현 쓰셨죠? Có ai đó đã sử dụng cái biểu hiện này đúng không ạ? 보석에 Ở trong đá quý à. 똥이 묻어 있으면 Nếu như mà bị dính phân à. 그것을 주어야 될까요? 안 주어야 될까요? Trong viên đá quý mà bị dính phân thì chúng ta có nhặt không ạ? 예? Nhặt 주어요? không ạ? Nhặt không ạ? 아니 당연히 주어야죠. Đương nhiên là phải nhặt rồi ạ. 예. 똥이 문제입니까? Vấn đề phân nó có phải là vấn đề ở đây nữa không ạ? 똥이 묻어도 Cho dù cái viên đá quý đó có dính phân ạ, 보석은 보석이잖아요. thì đá quý vẫn là đá quý đúng 예, không ạ? 가치가 Giá trị của nó 떨어지는 게 아니에요. không có giảm thiểu ạ. 씻으면 되죠. Chỉ cần rửa là được đúng không ạ? 그죠? Đúng rồi. 하나님 보실 때 우리가 Khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào chúng ta, 한 사람 한 사람이 보석이에요. từng người chúng ta cũng đều là những viên đá quý ạ. 그러니까 내가 스스로 나를 초라하게 볼 때도 있습니다. Cũng có khi tự mình thấy mình rất là tồi tàn ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 내가 나를 평가 그렇게 할지라도 cho dù mình có đánh giá mình như vậy ạ, 하나님이 나를 평가하시는 게 진짜죠. nhưng sự đánh giá của Đức Chúa Trời về mình mới là thật sự ạ. 그리스도인의 살만큼 귀한 거 없습니다. Không có cái gì quý bằng đời sống của cơ đốc nhân ạ. 정말 귀한 겁니다. Thực sự rất quý ạ. 이 세상에도 높은 사람들 많이 Ở 있잖아요. trên thế gian này cũng có nhiều người chức cao đúng không ạ? 그 사람들은 시간당 받는 돈이요 엄청나요. Cái số tiền mà người ta nhận làm theo giờ rất là cao ạ. 귀한 사람이기 때문에 Vì họ là những người quý giá. 네. 그 사람들이 받는 그 월급도 Nên là lương của những người đó nhận 높죠. cũng rất là cao đúng 많은 không ạ? 돈을 주죠. Được cho nhiều tiền đúng không ạ? 우리 그리스도인의 삶을 Đời sống của cơ đốc 돈으로 nhân chúng 따지면 ta 어떻게 될까요? mà đổi ra tiền thì sẽ như thế nào ạ? 돈으로 계산하면 Nếu như mà tính ra tiền à? 자, 우리가요 이 하찮은 사람들이 아닙니다. Chúng ta không phải là những người hạ đẳng à? 이 성경에는 무명한 자 같으나 Trong Kinh Thánh có nói dù chúng ta giống như những người vô danh 유명한 자라고 nhưng mà 했습니다. chúng ta là những người nổi danh ạ, nổi tiếng à? 지금 뭐 우리 알아주는 사람 별로 없을 수 Bây giờ 있어요. có thể là không mấy ai biết đến chúng ta. 뭐 그냥 베트남에 살아가는 평범한 사람 같이 Nhìn 그렇게 chúng ta 보일 수 있잖아요. có thể thấy giống như chỉ là một người Việt Nam bình thường sống ở Việt Nam thôi ạ. 근데 실제로는 그렇지 Nhưng mà trên thực tế thì không 않습니다. phải như vậy ạ. 예, 우리는요 복음을 갖고 있고 Chúng ta là những người đang đem theo tin lành ạ. 예, 이 베드로에게 예수님이 열쇠를 주셨잖아요. Giống như Đức Chúa Giêsu đã trao cho Phêrô chìa khóa đúng không ạ? 그 열쇠는요 천국 열쇠입니다. Và chìa khóa đó là chìa khóa thiên đàng ạ. 땅에서 열면 하늘에서 열린다고 했습니다. Chúa đã nói ạ, khi mở ở đất thì trên trời sẽ mở ạ. 자, 우리가요 전도할 수 있습니다. Chúng ta có thể truyền giảng ạ. 예, 한 사람의 영혼을 지옥에서 건져낼 수 있어요. Chúng ta có thể cứu vớt linh hồn của một người ra khỏi địa ngục ạ. 비행기 타고 가면서 Khi mà đi máy bay ạ, 환자가 발생을 하면 nếu như mà có bệnh nhân xuất hiện ở trên máy bay ạ, 여기 의사 있습니까? thì người ta sẽ hỏi là ở trên máy bay ở đây có 여기 ai có 간호사 làm 있습니까? ở đây có ai là bác sĩ, có ai là y tá không? 찾습니다. Họ sẽ tìm ạ. 그 상황에는 의사가 가장 중요한 Ở trong 사람. hoàn cảnh đó thì bác sĩ là người cần thiết nhất ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 한 사람이 죽을 수도 있어요. Một người 병원 có 갈 thể 수 chết 없으니까. bởi vì không đến bệnh viện được ạ. 한 영혼이 죽어갈 때 Khi mà một linh hồn đang chết đi ạ, 누가 가장 필요하겠습니까? ai sẽ là người cần thiết nhất ạ?
그리스도인이 필요한 거예요. Cơ đốc nhân là người cần thiết nhất. 복음을 전해줄 수 있는 그 사람이 필요한 겁니다. Cần người truyền giao tin lành cho người đó à? 이 복음을 아는 사람이 Người 얼마나 mà 될까요? biết tin lành ạ thì được bao nhiêu ạ? 주변에 둘러봐도 Nhìn xung quanh chúng ta, 심지어는 하나님을 믿는 사람 중에서도 kể cả thậm chí những người trong số những người tin vào Đức Chúa Trời ạ, 정말 복음을 알고 천국 갈 확신을 갖고 사는 사람이 적습니다. người mà 없습니다. sống biết tin lành thực sự và có niềm tin chắc chắn lên thiên đàng thì rất là ít ạ. 근데 여기 계신 분들은 Nhưng mà những người ngồi ở đây ạ, 하나님을 확실히 알고 là những người biết chắc chắn về Đức Chúa Trời, 복음도 아시고 cũng biết về tin lành, 어떻게 전도해야 되는지도 아시고 biết là phải truyền giảng như thế nào ạ, 주님을 위해 사는 것이 어떤 가치가 있는지도 다 và 아시잖아요. biết được cái đời sống vì Chúa có giá trị như thế nào ạ. 그럼 귀한 사람 중에서도 더 귀해지는 거예요. Như vậy thì mình sẽ trở nên những người quý giá nhất trong những người quý giá. 하나님이 찾으신다니까요. 사람을 찾으신다고 Đức 했습니다. Trời nói rằng Đức Trời tìm người à? 예, 왜 찾습니까? Tại sao Ngài lại tìm à? 없으니까 찾는 거예요. Vì không có nên mới tìm à? 찾는다는 거는 없으니까 찾는 거잖아요. Tìm vì là không có nên mới tìm à? 우리가 복음을 전해줄 수 있어요. Chúng ta có thể truyền giao tin lành cho. 진짜 귀한 분들이에요. Chúng ta đều là những người rất quý báu à? 그 이제 복음 전하기 힘드니 이제 전도하다 보면은 좀 어렵죠, 그죠? Khi mà mình truyền giảng thì thấy khó khăn đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên à, 포기하지 마십시오. mình đừng từ bỏ à? 분명히 Nhất định à, 주님을 찾고자 하는 사람을 만나게 됩니다. mình sẽ gặp được những người đang tìm kiếm Chúa à? 진리를 찾는 사람을 분명히 만나게 될 Nhất 겁니다. định mình sẽ gặp được người đang tìm kiếm chân lý à? 우리는 Chúng ta 주님의 인도함을 받아서 nhận sự dẫn dắt của Chúa 그 이뤄진 영혼들을 찾는 거예요. mà tìm kiếm những linh hồn lạc mất à? 예수님은 이뤄진 영혼들을 찾으러 오셨다고 했잖아요. Đức Chúa Giêsu đã nói là ta đến để tìm kiếm những linh hồn lạc mất đúng không ạ? 진리를 구하는 사람을 만나게 되는 거예요. Mình sẽ gặp được những người tìm kiếm chân lý à? 고넬료가 Cornei à? 베드로를 만났습니다. Đã gặp được Phi-rơ à? 성령이 연결시켜 주신 Thánh 거예요. linh đã liên kết họ với nhau à? 빌립 집사가 Chấp sự Philip à? 에디오피아 내시를 만났습니다. Đã gặp được hoạn quan Ethiopia đúng không ạ? 성령이 연결시켜 주신 Thánh 거예요. linh đã liên kết cho đúng không ạ? 빌립은요 멀리서 왔어요. Philip đã đến từ rất xa. 가까운 데도 분명히 에디오피아 내시가 있었던 그 가까운 곳에도 구원받은 사람이 있었을 수 있죠. Rõ ràng có thể là ở nơi gần với hoạn quan Ethiopia đó cũng có người nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 그런데 굳이 Nhưng mà 멀리 있는 빌립을 불렀다고요. là Đức Trời lại kêu gọi Philip là một người ở xa như vậy đến với hoạn quan à? 그러니까 하나님이 일하시는 방법이 뭔지 아시겠죠? Mọi người biết được cái cách làm việc của Đức Trời chưa? 가까운 데 있다고 사용하시는 게 Không phải là 아닙니다. ở gần nên Đức Trời sử dụng à? 일할 사람을 쓰시는 거예요. Mà Chúa sử dụng người làm việc à? 찾으시는 거예요. Ngài tìm kiếm à? 일꾼을 찾으십니다. Người tìm kiếm người làm công à? 전도하고자 하는 마음이 있어야지만 Phải có tấm lòng muốn truyền giảng à? 그 가난한 이뤄진 영혼들을 연결시켜 주시죠. Chúa mới liên kết cho cái linh hồn nghèo nàn kia để 내가 truyền giảng. 전도에 열망도 없는데 Còn trong khi mình không có nhiệt tâm trong việc truyền giảng 하나님이 연결해 주셔서 뭐 하겠습니까? thì Đức Trời liên kết cho mình cũng để làm gì à? 이게 마음이 있어야 되는 거예요. Mình phải có tấm lòng à? 그래서 우리는 정말 귀한 사람들이에요. Chúng ta là những người rất quý báu à? 스스로를 초라하게 보면 안 됩니다. Tự chúng ta không được xem mình là tồi tàn à? 그리고 우리가 갖고 있는 이 보배는 Và cái bảo bối mà chúng ta đang có à? 얼마나 귀한 것입니까? Là cái quý báu biết bao à? 사람들이 그것을 그 가치를 몰라서 그렇지. Vì người ta không biết đến giá trị của cái đó à? 그 우리의 전도를 받는 사람들 Những người mà 보면요, nhận sự truyền giảng của chúng ta, 얼마나 좋아하는지 몰라요. chúng ta có thể thấy người ta thích biết bao à? 구원받고 이 진리를 깨달은 사람들의 những người 간증을 khi 들어보십시오. mà mình hãy nghe lời làm chứng của những người đã nhận biết được chân lý và nhận được sự cứu rỗi xem à? 얼마나 기뻐합니까? Mọi người vui mừng biết bao à? 그리고 그 확실히 깨달은 그 사람은요, Và người mà đã nhận biết chắc chắn đó à? 반드시 또 누군가에게 그것을 전하게 돼 있어요. Nhất định cũng sẽ truyền giao điều này cho những người khác à? 그래서 전도할 때 Bởi vậy nên khi chúng ta truyền 우리가 giảng 좀 à, 힘들 수 있어요. chúng ta có thể mệt mỏi à? 또 오해받을 수도 있습니다. Có thể là mình bị hiểu lầm à? 핍박을 받을 때도 Cũng có 있습니다. thể có khi bị bắt bớ à? 울면서 전도하면 되는 거예요. Mình chỉ cần vừa khóc vừa truyền giảng là được à? 울며 씨를 뿌리는 자는 Ai gieo giống trong nước mắt 기쁨으로 그 단을
거두리로다. thì sẽ được gặt trong vui mừng đúng không ạ? 예. 울면서 씨를 뿌리는 겁니다. Mình gieo hạt giống trong nước mắt à? 예, 전도서 한번 Sách 보시죠. truyền đạo. 전도서 3장입니다. Truyền đạo đoạn 3, 1절 câu 1 à? 천하의 범사가 기한이 있고 모든 목적이 이룰 때가 있나니 Mọi việc đều có thời điểm, mọi sự dưới bầu trời đều có định kỳ của nó. 날 때가 있고 죽을 때가 있으며 심을 때가 있고 심은 것을 뽑을 때가 있으며 Có kỳ sinh ra, có kỳ chết đi, có kỳ gieo trồng, có kỳ nhổ vật đã trồng. 4절입니다. Câu 4 à? 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc. Có kỳ 울 khóc 때가 lóc, 있고 có kỳ vui 웃을 때가 cười, có 있으며 kỳ tái 슬퍼할 chế, 때가 có 있고 kỳ nhảy 춤출 múa. 때가 있으며 자, 이거는 순서입니다. Đây là thứ tự à? 태어나야지만 Phải sinh ra 죽는 날도 존재하는 거죠. thì mới tồn tại ngày chết đúng không ạ? 예, 4절에는요. Như câu 4 à? 울음이 먼저예요. Khóc lóc là nói đến trước à? 그리고 웃을 때가 반드시 옵니다. Thì rồi nhất định sẽ đến lúc vui cười à? 슬픔이 먼저고 Nỗi buồn là đầu tiên à? 기쁨이 나중입니다. Là niềm vui là sau này à? 지금이 무슨 때입니까? Bây giờ là lúc gì à? 지금이 어느 때냐? Bây giờ là lúc nào? 지금은 울 때입니다. Bây giờ là lúc khóc à? 눈물을 흘리며 씨를 뿌릴 때입니다. Đây là lúc mà mình gieo giống trong nước mắt à? 그래서 예수님이요. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu à? 애통하는 자는 복이 있나니 저희가 위로를 받을 것이며. Phước cho người nào đau khổ vì sẽ nhận được sự an ủi. 네, 애통하는 자. Những người đau khổ, đau đớn. 우리 애통하는 자가 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành những người khóc lóc đớn đau à? 영혼을 위해서 애통하는 자가 돼야 되고 Mình phải trở thành người khóc lóc đớn đau vì linh hồn à? 또 사도 바울처럼 Và giống như sứ đồ Phaolô à? 우리 형제자매들을 위해서 울어줄 수 있는 Mình phải trở thành người có thể khóc lóc cho các anh chị em à? 그런 사람이 돼야 됩니다. Mình phải trở thành người như vậy à? 또 주님의 쓰임 받기를 간절히 갈망함으로 Và mang theo tấm lòng khao khát muốn được Chúa sử dụng. 그 한나의 통곡처럼 우리도 울 수 있어야 Chúng ta 됩니다. cũng cần phải khóc lóc đớn đau giống như Anne à? 베드로가 Phi-e-rơ à? 자기의 실수를 돌아보면서 đã 통곡했던 것처럼 Giống như Phi-e-rơ đã khóc lóc khi nhìn nhận lại sai sót của mình à? 또 죄인인 한 여인이 Mà người phụ nữ có tội à? 주님의 사랑을 기억하고 Đã nhớ đến tình yêu thương của Chúa à? 눈물로 주님의 발을 씻겼던 것처럼 Và đã rửa chân Chúa bằng nước mắt. 예, 우리 마음속에요 눈물이 회복이 되면 참 Rất 좋겠습니다. là mong rằng nước mắt trong chúng ta có thể được hồi phục à? 예, 늘 주님의 은혜 속에서 감격해서 살고 Và sống trong sự cảm kích của Chúa à? 또 우리가 주님께 부끄러운 것이 있다면 Nếu như có điều gì chúng ta cảm thấy xấu hổ trước Chúa à? 정말 눈물을 흘리는 것이 마땅하잖아요. Thì chẳng phải là cái việc chúng ta tuôn đổ nước mắt là điều đúng đắn đúng không ạ? 그 사람을 주님은 회복시켜 Người 주시죠. đó Chúa sẽ hồi phục cho ạ. 주님은요 우리가 준비돼 있으면 Nếu như chúng ta đã chuẩn bị sẵn sàng ạ, 언제든지 받아주시잖아요. thì Chúa có thể tiếp nhận chúng ta bất cứ khi nào đúng không ạ? 다윗이 범죄했을 때도 Khi mà David phạm tội cũng vậy à? 다윗이 회개하니까요. Vì David ăn năn à? 주님이 받아주셨습니다. Nên Chúa đã tiếp nhận à? 용서하셨다고 돼 있죠. Ngài đã tha thứ đúng không ạ? 주님은요 용서하기를 기다리셔요. Chúa đã chờ đợi để tha thứ à? 근데 회개가 돼야지만 용서해 Nhưng mà 주시잖아요. phải ăn năn hối cải thì Chúa mới tha thứ được đúng không ạ? 항상 하나님 편에는 문제가 없어요. Ở phía của Đức Chúa Trời thì luôn không có vấn đề à? 예, 문제는 내 편에서 Vấn đề 문제잖아요. là ở mình à? 그러니까 내 모습을 보고 우리가 눈물 흘릴 수 있어야 됩니다. Chúng ta cũng phải tuôn đổ nước mắt khi nhìn vào hình ảnh của mình à? 예, 그 사람은 언제든지 하나님이 받아주십니다. Người đó Đức Chúa Trời có thể tiếp nhận bất cứ lúc nào à? 우리가 하나님 나라에 가면요 모든 눈물을 씻겨주신다 했죠. Chúa đã nói rằng khi chúng ta đến vương quốc của Đức Chúa Trời thì Ngài sẽ lau ráo mọi nước mắt cho chúng ta đúng không ạ? 하나님 나라에서는요 Ở vương quốc của Đức Chúa Trời à? 눈물 흘릴 일이 없어요. Không có chuyện chúng ta phải đổ nước mắt à? 그때는 기쁨만 있습니다. Lúc đó chỉ có niềm vui thôi à? 예, 눈물 다 씻겨주시니까. Chúa sẽ rửa sạch mọi nước mắt à? 지금은 Bây giờ 울어야 될 bây 때, giờ là thời điểm phải khóc à? 애통해야 될 때입니다. Là lúc cần phải khóc lóc đớn đau à? 주님이 그렇게 사셨습니다. Chúa đã sống như vậy à?
우리도 그렇게 살아야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải sống như vậy ạ. 우리의 눈물은요, Nước mắt của chúng ta 주님의 마음을 움직일 겁니다. sẽ làm dịch chuyển Chúa ạ. 그 우는 사람에게 하나님이 축복을 더해 주실 겁니다. Đức Trời sẽ chúc phước thêm cho người khóc ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 주님의 희생을 기억하고 저희가 눈물 흘릴 수 있는 사람들 될 수 있도록 Nguyện xin 도와주시옵소서. Chúa hãy giúp đỡ để cho chúng con có thể trở thành những người tuôn đổ nước mắt khi nhớ đến sự hy sinh của Chúa. 주님의 은혜에 비해서 저희의 삶은 너무나 작고 초라한 모습입니다. Chúa ơi, so với ân điển của Chúa thì sự sống của chúng con, đời sống của chúng con rất là nhỏ bé và tồi tàn. 주님께서 베풀어 주신 은혜에 합당한 그런 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để cho chúng con có đời sống xứng đáng với sự ban cho của Chúa. 해야 될 일들이 너무나 많습니다. Có rất nhiều việc chúng con phải làm. 우리에게 하나님의 뜻을 보여주시고 Nguyện xin Chúa cho chúng con thấy được ý muốn của Chúa. 또 복음과 교회를 위해서 우리가 어떠한 일을 해야 할지 또 알려주시기 원합니다. Xin Chúa cho chúng con biết chúng con phải làm điều gì vì tin lành và vì hội thánh. 우리 다음 주에 바자회가 계획되어져 Và 있습니다. tuần sau thì có kế hoạch cho hội chợ. 우리 주변에 많은 영혼들이 교회당에 와서 또 바자회를 참여하고 교회와 연결될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để tuần sau có nhiều linh hồn được liên kết với hội chợ và có thể đến với lời của Chúa. 또 바자회를 통해서 마음이 열리고 이 성경의 귀한 말씀까지 받을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho liên kết được đến lời của Chúa và những linh hồn này có thể mở tấm lòng và đón nhận lời của Chúa. 우리가 하는 모든 봉사의 손길들이 하나님께 상달되기를 간절히 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài nhớ đến những bàn tay phục vụ. 저희들을 사용해 주시고 이 복음 전하는데 그것들을 사용해 주시기 원합니다. Xin Chúa ngài sử dụng chúng con vào trong công việc truyền giao tin lành. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 교재가 없어서 왜냐면 부모님 오셨는데 어떻게 나와서 한 분만 간단하게 베트남 분들